Công nguyên năm 2035, thần giá nguyên niên, cánh cổng vị diện giữa địa cầu và thần giới đã được mở ra. Thần ma một lần nữa giáng lâm thế giới nơi đã bị chúng lãng quên, chất chứa đầy ác nghiệt. Thần giáng năm thứ 7, nước J diệt vong. Thần giáng năm thứ 11, nước R diệt vong. Thần giáng năm thứ 15, đại hạ trưởng thành thép vỡ tan, đội quân diệt thần, toàn quân bị diệt. Nhưng mà dẫu cho chỉ còn lại một mình ta cũng quyết bảo vệ mảnh đất này, xả thân vì nghĩa, chết nào có xa. Ta chẳng phải đã chết rồi sao? Đây là căn phòng của ta. Chuyện này là thế nào? Chẳng lẽ bầu trời vẫn một màu xanh ngắt? Nói như vậy, ta đã quay về thời điểm trước thần giáng. Cửu trùng thiên đình kích hoạt thành công. Tiếng gì vậy? Đang tải xuống. Tải xuống thành công. Ai? Ai đang nói đó? Nam Thiên Môn. Lẽ nào nơi đây là thiên cung? Ta trùng sinh rồi, lạc vào thiên cung sao? Nói vậy thì sau thần giáng, thần ma phương Tây tác quái, duy chỉ không thấy bóng dáng chư thần phương Đông ta. Vậy có nghĩa là bí mật của chư thần đại hạ chính là ở đây. Vô số mảnh thông tin đang ồ ạt tràn vào đầu ta, sắp nổ tung rồi. Nghi thức nhận chủ khởi động, đang tiến hành tái tạo cơ thể ký chủ. Tái tạo chỉ số sức mạnh, tái tạo chỉ số nhanh nhẹn, tái tạo chỉ số bền bỉ. Nhận chủ hoàn tất. Thì ra, ta trùng sinh là nhờ hệ thống cửu trùng thiên đình mới có thể trọng sinh. Hơn nữa, ta cảm thấy cơ thể như tràn đầy sức mạnh. Cửu trùng thiên đình tổng cộng có 9 tầng trời, mỗi một tầng trời đều phong ấn sức mạnh của thần minh cổ xưa. Chỉ cần ta bước vào được thiên cung tương ứng thì có thể hấp thụ thần lực của tầng trời đó. Mà muốn mở được thiên cung, cần phải tiêu diệt càng nhiều thần ma, từ đó thu thập thần ma chi lực. Tốt lắm, tuy vẫn chưa rõ ràng lắm rốt cuộc mọi chuyện là thế nào, nhưng có cửu trùng thiên đình, sau khi thần giáng ta sẽ có nhiều phần thắng hơn. Đến đây, đời này ta nhất định sẽ bảo vệ tất cả. Ca ca, sáng nay chúng ta ăn gì? Muội đói rồi. Muội Ca ca, mau chạy đi. xin lỗi muội. Kiếp trước ta đã không bảo vệ được muội. Lần này ta thề rằng thần ma khắp thế gian này sẽ không thể nào tổn thương muội được nữa. Ca sao vậy? Không có gì, chỉ là nhớ lại một vài chuyện đau lòng. Lần này ta tuyệt đối không để bi kịch tái diễn. Ca, muội hiểu rồi. Nếu ca thực sự không muốn đi học, vậy hôm nay chúng ta nghỉ nhé.
Báo cáo tư lệnh, đường dây khẩn cấp số 1 có cuộc gọi đến. Đường dây số 1. Đó chẳng phải đường dây chuyên dụng sao? Lẽ nào Trung ương có mệnh lệnh khẩn cấp? Là số máy cá nhân, gọi từ một khu dân cư bình thường. Vậy muội đi học đây. Hôm nay ca ca ở nhà nghỉ ngơi cho khỏe nhé. Đây là Thường Hổ Thần. Xin cho biết danh tính của ngươi. Thường tướng quân, hiện tại chúng ta chưa quen biết, nhưng mà tin tức tiếp theo hẳn là đáng để ngài gặp mặt ta một lần. Xin lỗi vì đường đột viếng thăm, bên này đã thông báo qua các ban ngành liên quan, đã được cho phép. Mẹ ơi, mau nhìn kìa, nhiều quân nhân quá. Quân nhân, khu chúng ta xảy ra chuyện gì vậy? Xem ra chuyện không nhỏ đâu. Đáng sợ quá. Chẳng lẽ khu chúng ta có ai phạm tội sao? Xin nhường đường. Đây là ai? Đến tìm hắn sao? Không thể nào. Hắn phạm tội à? Phạm tội thì đã trốn mất rồi. Ngươi là Doanh Triệt. Tư lệnh đang đợi ngươi. Đi thôi, mỗi một phút tiếp theo đều vô cùng quý giá. Mời. Trời ơi, đẹp trai quá. Đây chính là nam thần ẩn mình bấy lâu nay sao? Không ngờ, nơi chúng ta lại có một nhân vật lớn ẩn náu. Thành phố ngầm, trường thành thép, đội quân diệt thần. Phải gấp rút thời gian, có quá nhiều việc phải làm. May thay, trên chiến trường nhân loại đối đầu thần ma, ta chưa bao giờ đơn độc chiến đấu. Doanh Triệt, 17 tuổi, là trẻ mồ côi, từ nhỏ cùng em gái Doanh Bảo Bảo nương tựa vào nhau mà lớn. Hiện tại xem xét, quá trình trưởng thành vô cùng bình thường, không có dấu hiệu bất thường về tâm thần, cũng không có bất kỳ tiền án tiền sự. Vậy ngươi thử nói xem, một người bình thường như hắn, làm sao biết được tình hình bố trí chiến lược hạt nhân của quân ta? Tình huống này chỉ có một khả năng, bí mật quân sự của ta đã bị tiết lộ. Tiết lộ bí mật quân sự là tội chết. Việc này không đơn giản. Trước khi chân tướng được sáng tỏ, đừng dùng tưởng tượng của mình để định đoạt. Cho người điều tra tiếp. Rõ. Ngươi là Doanh Triệt. Thường tướng quân, ngồi đi, cho ngươi 5 phút. Ngươi nói trước đi, làm sao ngươi biết số điện thoại này? Ta không chỉ biết số điện thoại này, mà còn biết rất nhiều tin tức tuyệt mật của quân đội chưa từng công bố. Ta còn biết, trong tương lai không xa, đất nước chúng ta, thậm chí cả thế giới, sẽ rơi vào một cuộc khủng hoảng cực kỳ lớn. Đến lúc đó, lực lượng quân sự các nước đều sẽ bó tay chịu trói. Ta biết ngài rất khó tin, nhưng trong trận chiến này, kẻ địch chúng ta đối mặt là thần ma đến từ thần vực. Chúng phá vỡ hư không đến địa cầu, đối với nhân loại chúng ta mở ra cuộc tàn sát. Nếu ngươi đến đây chỉ là để nói những lời giận cơn thế này, vậy thì ngươi có thể về được rồi. 5 tỷ. Gì cơ? Sau khi thần ma xâm lược địa cầu, chúng đã gây ra vô số tội ác tàn khốc. Sẽ có khoảng 5 tỷ dân chúng vì thế mà bỏ mạng. Đến lúc đó, các nước mới thực sự tập hợp lại để phản kháng đến cùng. Nhưng tất cả đều đã quá muộn màng. Hãy cho ta một lý do để tin tưởng ngươi. Vài ngày nữa tại tây thành của thành phố này sẽ xảy ra một vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng, được gọi là sự kiện 58 Giang Châu. Nếu triển khai sớm, có thể cứu được hơn 200 dân chúng. Ngoài ra, phiền ngài đến nơi này trước, trục vớt một thứ, ta sẽ chứng minh cho ngài bằng chứng về sự tồn tại thực sự của thần minh. Ta về rồi. Ca đi đâu vậy? Sao giờ này mới về? Đói quá. Xin lỗi, hôm nay ca hơi bận. May mà chợ vẫn chưa đóng cửa. Đợi chút, ta nấu cơm ngay. Cứ cảm thấy như mình đang ở trong mơ vậy. Suýt chút nữa đã quên mất ở nhà còn có muội muội. Cách lần thần giáng đầu tiên, còn lại khoảng 2 tháng nữa. Muốn bảo vệ tốt cho muội muội, cần phải chuẩn bị nhiều hơn nữa. Còn hệ thống nữa, từ sau lần kích hoạt thành công trước đó, đến nay vẫn không có phản ứng gì. Muốn mở thiên cung, cần thần ma chi lực. Diệt thần ma bây giờ vẫn chưa được. Không có võ thần đao, ta hiện tại cùng lắm chỉ là một người thường có chút võ lực. Xem ra, đã đến lúc phải đến nơi đó rồi. Bảo, no căng bụng rồi không ăn nổi nữa.
Tìm thấy rồi, hài cốt thần ma. Kiếp trước, ta chính là trong một lần nguy hiểm, tình cờ lạc vào nơi này. Trong đống hài cốt thần ma này đã được võ thần đao công nhận, từ đó có được sức mạnh chống lại thần ma. Do thấy sự tồn tại của năng lượng thần ma, yêu quái trong truyền thuyết khi sống là mỹ nhân, chết đi hợp thể cùng nghiện độc, trở thành nữ lang chi chủ đáng sợ. Tại sao nơi này lại có thứ này tồn tại? Rõ ràng lúc này thần minh còn chưa giáng lâm. Ngạo phạm rồi. Da của con yêu này lại cứng đến mức này sao? Ngay cả hài cốt thần ma cũng không thể phá vỡ phòng ngự của nó. Xem ra phải mau chóng tìm được võ thần đao mới được. Đừng có kêu loạn nữa, bị bảo vệ phát hiện thì phiền đấy. Bên trong có tiếng động, quả nhiên có kẻ xâm nhập. Gọi tổng bộ, khu khảo cổ chờ khai phá số 1 có người xâm nhập, yêu cầu chi viện. Chết tiệt, kiếp trước đến đây cũng đâu có con nhện này. Con nhện này lại ăn bằng cả thần cốt. Lạc Tân phụ cấp ép. Nếu là ta thời kỳ toàn thị kiếp trước, cũng chỉ một đao là xong. Của đúng là rồng xà nước cạn bị tôm treo, hồ xuống đồng bằng bị chó khinh mà. Đao vô chủ vốn là bản mệnh pháp khí của võ thần đại hạ. Võ thần đao theo cái chết của võ thần mà rơi vào trạng thái phong ấn, trở thành đao vô chủ. Đến lượt ta trổ tài rồi. Con nhện thối, nhận chủ. Kỳ lạ, kiếp trước nhận chủ có phản ứng mạnh mẽ thế này sao? Đao của ta đâu? Ta đã đợi người rất lâu rồi. Ta là đạo ý chí cuối cùng của võ thần còn lưu lại thời gian. Võ thần, đạo ý chí cuối cùng. Thần lực của ta không còn nhiều nữa. Nếu ngươi đến trễ hơn một chút, e rằng ta đã hoàn toàn tiêu tán. Khoan đã, nói như vậy, kiếp trước khi ta đến, vì quá muộn nên thần lực đã tiêu tán. Con nhện cũng vì bị thần lực ảnh hưởng mà biến dị. Thảo nào kiếp trước ta không gặp phải. Đây là những gì võ thần tu luyện cả đời mà có được. Không chỉ là võ kỹ và tâm đắc cảm ngộ, mà còn có sự lĩnh hội sâu sắc về võ đạo. Ngươi cần chăm chỉ tu luyện, lĩnh hội thông suốt, mới có thể điều khiển võ thần kiếm. Đến lúc đó, ngươi không chỉ tung hoành ngang dọc trên chiến trường, mà còn có thể tiến xa hơn trên con đường võ đạo. Thì ra là vậy, ta hiểu rồi. Đời này trùng sinh, không chỉ lấy được võ thần đao, mà còn kế thừa võ đạo. Chuyện càng lúc càng thú vị. Tiền bối yên tâm, ta sẽ không để ngài thất vọng. Phá phong, bát đao. Thành công tiêu diệt Lạc Tân phụ. Điểm thuộc tính cộng 1. Ký chủ mỗi lần tiêu diệt thần ma sẽ nhận được điểm thuộc tính tương ứng. Điểm thuộc tính có thể dùng để tăng cường thuộc tính bản thân, từ đó cải tạo cơ thể ký chủ cho đến khi đạt trạng thái võ thần. Xin chọn thuộc tính để cộng điểm. Hệ thống này còn có chuyện tốt thế sao? Giết một con được cộng 1 điểm. Cộng điểm thuộc tính thành công. Chúc mừng ngài lần đầu tiêu diệt Lạc Tân phụ, thành công hấp thụ thần ma chi lực của Lạc Tân phụ. Cửu trùng thiên đình, trung thiên, tầng trời thứ nhất. Tiến độ mở khóa là 10%. Khi tiến độ đạt 100%, có thể tiến vào trung thiên, mở khóa sức mạnh của thần minh phương Đông. Tu luyện tại trung thiên có thể nhanh chóng nâng cao tu 6, đẩy nhanh quá trình thành thần. Cái gì? Nơi này lại có thể tăng tốc tu luyện sao? Phát hiện một lượng nhỏ thần lực võ thần đang tiêu tán trong không khí. Hiện dùng huyết nhục của Lạc Tân phụ và hài cốt thần ma làm vật dẫn để tái ngưng tụ lượng thần lực võ thần này. Tiến hành chuyển hóa. Chuyển hóa thành công. Chúc mừng ký chủ nhận được một quả trứng.
Không ổn. Báo cáo tổng bộ, khu khảo cổ chờ khai phá số 1 hải cốt chưa xác định bị trộm. Xin nhắc lại, khu khảo cổ chờ khai phá số 1 hải cốt chưa xác định bị trộm. May mà vừa rồi đã tăng cường độ nhanh nhẹn của cơ thể, nếu không thì thật sự bị bắt rồi. Nhưng mà bên trong của trứng này là gì nhỉ? Kaka, bữa tối hôm nay là trứng đà điểu sao? Hiền Mẫn cường viện sĩ, sóng gió lớn quá, ngài vẫn đem về khoang tàu trước đi, cẩn thận đừng để bị cảm, sức khỏe của ngài quan trọng. Không ngờ rằng đây lại chính là sự thật. Toàn thân dài hơn 60 mét, chỉ riêng đường kính sọ đã 8 mét. Hơn nữa, độ cứng vượt qua mọi vật chất ta biết. Bên trong còn chứa lượng lớn vật chất chưa xác định. Thần minh thực sự. Báo cáo tư lệnh đã xác nhận. Ngay vừa rồi, Tây Thành đột ngột xảy ra hỏa hoạn. Do tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy, cứu hỏa kịp thời, tạm không có thương vong về người. Nguyên nhân là gì? Đội chuyên gia đang tiến vào trung tâm vụ nổ để điều tra thêm. Theo manh mối hiện tại kết luận thống nhất là thiên thạch va chạm. Cái gì? Thiên thạch? Vậy chẳng phải đã loại trừ yếu tố con người sao? Chắc chắn không? Tây Thành Giang Châu đột ngột xảy ra hỏa hoạn. Do cứu hỏa kịp thời, tạm không có thương vong về người. Nguyên nhân vụ việc đang chờ điều tra thêm. Sau đây xin thuật lại một tin. 2 ngày trước, Lăng cổ đường số 1 xảy ra vụ trộm mỗi lúc nửa đêm. Đám cháy lớn khiến người ta kinh hoàng này không gây ra thương vong và ảnh hưởng gì đáng kể. Trứng đà điểu. Trứng. Ngủ thiếp đi rồi. Chào ngài Thường tư lệnh. Đây là thần minh mà ngươi nói sao? Vâng. Đây chính là sọ của Lục Dực Thiên Thần cấp AC. Thứ này hẳn có thể chứng minh lời ta nói rồi chứ. Đây chính là người đã tiên đoán vụ hỏa hoạn ở Giang Tướng Châu. quân, Lại thế còn nào? khiến quân đội Vụ phát hỏa lực hoạn bộ lần sọ trước sinh chúng vật ta đã lạ cứu này hơn sao? 200 người. Mà tương lai, chúng ta sẽ cứu được hơn 5 tỷ sinh mạng. Bất kể là ai, trước bằng chứng xác thực như vậy, đều không thể không rung động. Truyền lệnh toàn quân, quân khu trung ương lập tức bước vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Bên trung ương ta sẽ đi báo cáo. Nhưng thưa tư lệnh, cho dù những gì hắn nói trước đó đều là thật, thì chuyện thần minh xâm lược cũng quá kỳ lạ. Có cần phải cứ theo lời lão Thường mà làm, mọi trách nhiệm ta gánh vác. Liên quan đến an nguy của nhân dân, dù cẩn trọng đến đâu cũng không thừa. Quốc tạ, chàng trai trẻ, ngươi là Tiểu Triệt phải không? Quốc tạ, sao ngài lại đến đây? Đưa tài liệu cho ta, vừa rồi nói bộ sọ khổng lồ trước mắt này là của thần minh sao? Vâng, thưa quốc tạ, đây chính là kẻ thù của chúng ta. Chúng sẽ khiến hàng triệu bá tánh lưu lạc, máu nhuộm đỏ non sông Đại Hạ, khiến dân chúng các nước phải khuất phục, dâng lên linh hồn, trở thành những cái xác biết đi chỉ biết ca tụng thần minh. 15 năm sau, khiến văn minh nhân loại hoàn toàn biến mất. Nếu chúng ta phát hiện được hài cốt, vậy tức là những thần minh này có thể bị tiêu diệt phải không? Hơn nữa, chúng đã từng bị tiêu diệt trên địa cầu. Vâng, có thể tiêu diệt. Ví dụ như Lục Dực Thiên Thần cấp AC này chính là bị hậu nghệ bắn hạ 5.000 năm trước, rơi xuống Đông Hải. Khoan đã, ngươi nói hậu nghệ trong thần thoại sao? Đó cũng là có thật à? Vâng, mặc dù thần thoại trên thế giới này đa phần là sản phẩm từ thời thượng cổ khi thần minh xâm lược, nhưng mà có một loại là ngoại lệ. Vào thời thượng cổ, thần minh của thần giới từng xâm lược thế giới này, cuối cùng bị chư thần phương Đông đánh đuổi. Thần minh của thần giới, chúng thông qua việc nuốt chửng tín ngưỡng lực của các chủng tộc thờ phụng mình, làm nguồn gốc sức mạnh. Nhưng chư thần phương Đông thì khác, nhục thân của họ rèn luyện đến cực hạn, thông qua truyền thuyết và sự nghiệp vĩ đại của bản thân mà lột xác, cuối cùng trở thành thần minh. Vậy thì vấn đề là, nếu nói thần minh của chúng ta đã xuất hiện vào thời thượng cổ, vậy lần này liệu có xuất hiện không? Trong trận đại chiến thượng cổ, đa số chư thần phương Đông đã tử trận. Sau này, thần minh phương Đông dần trở thành truyền thuyết, không còn ai thể nữa. Kiếp trước, chúng ta cũng từng hy vọng như vậy, nhưng chư thần phương Đông vẫn vắng mặt trong cuộc chiến, chưa từng lộ diện. Cuối cùng địa cầu hướng về diệt vong.
nhưng vẫn còn cửu trùng thiên đình. Nhưng hiện tại ngay cả tầng trời thứ nhất của thiên cung cũng chưa mở được. Phải nhanh chóng chuẩn bị những gì có thể triển khai trước. E rằng lần này chúng ta chỉ có thể dựa vào chính mình. Thật không ngờ lão tử cả đời này còn có cơ hội ra đấu với thần minh. Chưa đầy 2 tháng nữa, hải thần Thật Sa Đâng sẽ giáng lâm. Khi đó, hải thần sẽ chỉ huy hải thú dưới trường tác chiến. Địa điểm đổ bộ chúng chọn là Bờ Tây của Tự Do Quốc và Đông Hải của Đại Hạ. Vùng chiến sự sẽ bao trùm toàn bộ Thái Bình Dương. Như vậy thì, ngươi thấy chúng ta nên làm gì? Để bảo vệ nhân dân Đại Hạ, chúng ta phải gấp rút thời gian xây dựng một tuyến phòng thủ. Có thể gọi nó là kiên cố nhất mặt đất, Trường Thành Thép. Kiên cố nhất mặt đất. Sao mình lại nói ra từ đó trong một dịp quan trọng thế này? Về việc tạm nghỉ học ở trường, đã lo liệu xong cho ngươi rồi. Ta biết rồi, Phiền Tư lệnh rồi. Vì cái gì mà đột nhiên lại ví dụ thế kia? Kiên cố nhất mặt đất. Công trình xây dựng Trường Thành Thép cũng đã khởi động. Đừng nói nữa. Chắc chắn là do ta vừa trùng sinh về thân thể này. Miệng bất giác thốt ra vài từ. Ca ca, em gái người rất đáng yêu. Chắc hẳn rất muốn bảo vệ em gái mình nhỉ. Tiếp theo, có sắp xếp gì không? Vâng, Trường Thành Thép là lá chắn bảo vệ nhân dân Hoa Hạ. Nhưng chúng ta không thể dựa vào lá chắn để giành chiến thắng. Tư lệnh, chúng ta cần vũ khí đối phó với thần minh, nhân tài đặc biệt và sức mạnh phản kháng. Không vấn đề gì, tuyệt đối toàn lực ủng hộ. Chỉ là những thứ khác ta đều hiểu, nhưng ta không hiểu sức mạnh phản kháng mà người nói rốt cuộc là gì. Đó là di sản cuối cùng mà chư thần phương Đông để lại cho nhân loại. Họ sẽ trở thành lưỡi đao sắc bén tiêu diệt thần minh. Tư lệnh, không hay rồi. Chuyện gì? Hốt hoảng thế. Ca ca, ở đây vui quá. Chơi lâu vậy mệt rồi phải không? Đưa muội về ngay đây. Chẳng qua là muội vô tình nghe được điện thoại, nhất quyết đòi theo, ta mới đưa muội đến đây. Ngươi nói gì? Tiểu Triệt, em là tạm thời ngươi không đi được rồi. Kỳ lạ, sao không có thiên thạch? Hello, các chuyên gia có nghe thấy không? Hello, quái vật. Chính là nơi này rồi. Ai? Người mình. Ta là đặc phái viên Danh Triệt, đến đây để điều tra vụ hỏa hoạn lần này. Đặc phái viên. Đội chuyên gia có tin tức gì không? Không, tối hôm xảy ra vụ việc, Đội chuyên gia tiến vào khu vực trung tâm vụ nổ rồi mất tích. đến nay không có bất kỳ tin tức gì. Sau đó, chúng tôi đã phong tỏa nơi này, đảm bảo không có người khác vô tình lạc vào khu vực nguy hiểm này. Thiên thạch đâu? Trong hố thiên thạch, không tìm thấy thiên thạch. Còn nữa, lần liên lạc cuối cùng của đội chuyên gia có nhắc đến quái vật. Đúng. Sau đó, họ đã mất liên lạc. Ta đi xem hố thiên thạch, tôi dẫn đường cho ngài. Không cần, ta biết vị trí ở đâu. Gã này thật kỳ lạ, còn mang theo một quả trứng bên mình. Quái vật sao? Hiện trường của thực giống như thiên thạch va chạm, chỉ là mùi vị có chút kỳ lạ. Đây là do thấy phản ứng năng lượng thần ma. Lại là phản ứng thần ma. Kiếp trước, vụ hỏa hoạn đột ngột này đã gây ra thiệt hại và ảnh hưởng vô cùng lớn. Khi đó, mọi người đều lo đối phó với thảm họa trước mắt, mà bỏ qua phía sau có thể ẩn chứa nguyên nhân sâu xa hơn. Thời gian trôi qua, chân tướng e rằng cũng đã bị kẻ có ý đồ che giấu. Quả trứng này sao lại tự chạy được thế? Đứng lại, đừng chạy. Đứng lại cho ta. Ngươi chạy nữa đi. Thời buổi này, sao trứng lại chạy nhanh hơn cả người thế? Lần này xem ngươi chạy đi đâu.
Nếu không phải hệ thống nói ngươi sắp nở, ta mới lừa lấy trộm ngươi từ chỗ muội muội. Xích sắt bị chảy đứt, không nhốt được nó nữa, mau báo cho gia chủ. Mau đuổi theo, đừng để nó chạy thoát. Có sao không? Không được, cứ thế này đều sẽ bị thiêu chết mất. Kẻ nào sợ thì rút lui trước, những người còn lại giúp ta cầm cự thêm nửa canh giờ. Gia chủ đang trên đường đến. Cẩn thận. Lợi hại thật. Khô lâu hỏa, các ngươi ở yên đây đừng động. Chờ đã, mau quay lại, ngươi sẽ bị thiêu chết đó. Lần này cũng rất ngầu. Chúc mừng ngài lần đầu tiêu diệt khô lâu hỏa. Nhận được thuộc tính 1 điểm. Đang hấp thụ thần ma chi lực của khô lâu hỏa. Hấp thụ sức mạnh. Cửu trùng thiên đình, trung thiên, tầng trời thứ nhất. Tiến độ mở khóa là 20%. Được cứu rồi. Lại có thể một đao giết chết khô lâu hỏa. Hắn rốt cuộc là ai? Không thể chặn tay trực tiếp vào nó. Ta tên Lý Tiểu Lộc, đến từ Kinh Châu, là truyền nhân đời thứ 37 của Lý gia võ quán. Tên này, Lý gia ở Kinh Châu là thế gia cổ võ đứng thứ 3 đại hạ. Dù đã ẩn cư nhiều năm, cũng chưa từng phai nhạt trong ký ức mọi người. Không ngờ, hắn lại chưa từng nghe qua danh tiếng Lý gia ta. Dù sao đi nữa, chuyện vừa rồi, cảm ơn ngươi. Dù sao nếu không có ngươi, chúng ta đều đã bỏ mạng rồi. Nói đi, ngươi muốn ta báo đáp ngươi thế nào? Gì cũng được. Trừ việc làm điều gian ác, đốt giết cướp bóc và lấy thân báo đáp thì không được. Còn nữa, không biết xưng hô với người thế nào. Cứ gọi ta là danh triệt. Lý tiểu thư, ngươi vừa nói không thể chặn tay trực tiếp vào nó. Xem ra, ngươi rất rõ lai lịch của thứ này. Có thể giới thiệu một chút không? Không giấu gì ngươi, ta rất hứng thú với thứ này. Ngươi hứng thú? Ta phải nói bí mật ma tinh cho ngươi sao? Điều này không thể đáp ứng. Không thể chặn tay trực tiếp là vì nó chứa một loại năng lượng chưa rõ. Tiếp xúc quá lâu, có thể sẽ xảy ra chuyện không hay. Ngươi nghĩ ta sẽ nói cho ngươi biết sao? Ngoài chúng tôi, không ai biết rõ sự tồn tại của thứ này. Hơn nữa, một khi tiếp xúc quá lâu, ma tinh có thể khiến sinh vật xảy ra biến dị. Quái vật vừa rồi xuất hiện cũng là do ảnh hưởng của loại năng lượng này. Rồi sao nữa? Ta hình như điều nên nói và không nên nói ta đều nói cả rồi. Tên này mạnh như vậy, ta thậm chí còn không biết hắn là bạn hay thù. Cứu mạng. Lẽ ra ta nên tìm hiểu rõ thân phận của hắn trước mới phải. Bí mật của ma tinh kiếp trước thuộc về bí mật quốc gia tối cao, do tiền lão phát hiện đầu tiên. Do tồn tại khiếm khuyết chí mạng nên đã bị loại bỏ trực tiếp. Chi tiết cụ thể chưa từng tiết lộ ra ngoài. Gia tộc không biết từ xó xỉnh nào chui ra này, lại biết được tác dụng của nó. Ngươi, sao ngươi lại ở đây? Sao lại ở đây? Chẳng phải ngươi đưa ta đến đây ngồi sao? Nói rằng ở đằng kia không tiện nói chuyện. Ý ta là lúc chúng ta sắp không chống đỡ nổi, sao ngươi lại đột nhiên xuất hiện? Ngươi nói cái này à? Vì thế ở đây cháy. Đi ngang qua xem thử, thấy các ngươi đang đánh nhau. Không đúng rồi, ý ta là ngươi rốt cuộc là ai? Ta là đặc phái viên điều tra vụ hỏa hoạn trong thành lần này, nên mới xuất hiện ở đây. Điều tra? Sao vậy? Chuyện này thật ra hôm nay có đặc phái viên đến thăm cũng không thông báo cho ta. Chẳng phải là thất lễ sao? Biểu ca, ở bên ngoài phải gọi là gia chủ. Vâng, gia chủ. Tiểu Lộc muốn nói là vụ hỏa hoạn đó nói cho cùng là do chúng tôi gây ra. Gia chủ, trước mặt điều tra viên còn cần che giấu gì nữa sao? Chàng trai trẻ, e là ngươi cũng đoán được rồi. Vụ hỏa hoạn xảy ra trước đó chính là do con quái vật khô lâu đó gây ra. Nó vốn là người, chỉ là vì bị nhiễm một loại cổ vật cùng nguồn gốc năng lượng với ma tinh. Năng lượng đặc biệt phát ra từ đó, cuối cùng biến thành một tồn tại giống như quái vật. Thứ năng lượng đặc biệt chưa rõ mà họ nói
Thực ra chính là thần ma chi lực nhỉ. Có nhện trước đó cũng là vì tiếp xúc với sức mạnh thần ma mà bị nhiễm. Nếu là vậy, e rằng các chuyên gia đã sớm không còn tính mạng rồi. Không biết là cổ vật gì. Cổ vật này có thể nói là cấm vật. Từ xưa đến nay là bí mật chung mà các thế gia cổ võ chúng ta cùng nhau bảo vệ. Nhiều thế kỷ qua vẫn luôn do mấy thế gia cổ võ chúng tôi luân phiên bảo quản. Về chi tiết cụ thể của nó, ta không thể kể rõ, chỉ có thể nói cho người biết, khi tiếp xúc với nó, thời gian dài sẽ có khả năng bị nhiễm. Những năm gần đây, không biết vì sao, thời hạn nhiễm bệnh đang không ngừng rút ngắn. Lẽ nào là do thần giáng sắp đến? Theo thông lệ, người trông coi cấm vật mỗi tháng thay phiên một lần để tránh tiếp xúc lâu dài dẫn đến nhiễm bệnh. Nhưng mà tối ngày mùng 8 tháng 5, một tình huống chưa từng có đã xảy ra. Theo thông lệ, người trông coi cấm vật mỗi tháng thay phiên một lần để tránh tiếp xúc lâu dài dẫn đến nhiễm bệnh. Nhưng mà tối ngày mùng 8 tháng 5, một tình huống chưa từng có đã xảy ra. Dù thời gian chưa đến 1 tháng, người trông coi vẫn không may bị nhiễm bệnh, biến thành quái vật. Quái vật mới sinh này, sức mạnh yếu ớt nhưng tốc độ rất nhanh. Lúc ta khống chế nó, không cẩn thận để nó trốn thoát, không ngờ nó bay được nửa đường thì cũng rơi từ trên không xuống, cuối cùng gây ra thảm họa hỏa hoạn này. Sau khi bắt nó về, ta ra ngoài chuẩn bị một số việc để tiêu diệt nó. Không ngờ lại suýt nữa gây ra đại họa. Thì ra là vậy. Ta có thể tận mắt xem cổ vật này được không? Xin lỗi, cổ vật này là cấm vật, không tiện cho người khác xem. Nếu người muốn biết nó rốt cuộc là thứ gì, không cần tìm đâu xa. Chẳng phải ngươi cũng có một món sao? Ta ý ngài là thanh đao trên người ngươi. Đời này lại có người trước thần giáng đã biết bí mật của thần ma. Cái gì? Thanh đao này lại cũng là một cấm vật sao? Thanh đao này khi nhận chủ, năng lượng khó mà dò dỉ ra ngoài. Cũng khó trách người không nhận ra. Thanh đao này không đơn giản đâu. Thật ra không giấu gì hai vị, thanh đao này của ta là vật gia truyền, tổ tiên đại hạ truyền lại. Cũng là gia truyền nhỉ, hay là vừa mới khai quật được? Thời gian có hạn, Lý tiên sinh, để điều tra rõ ràng vụ việc này, e là ta cần mang khối ma tinh này về. Không sao, ngươi cứ mang đi. Đa tạ, nhưng nhớ phải cẩn thận, đừng biến thành quái vật. Nhưng thế gia cổ võ này không đơn giản. Xem ra phải cho người đến điều tra họ. Biểu ca, hắn đã rời đi rồi. Nếu con quái vật đó đã chết, sự việc đã kết thúc. Bảo mọi người thu dọn chuẩn bị rời đi. Vâng, nơi này không còn an toàn nữa, phải di chuyển căn cứ rồi. Muội muội, ca về rồi. Gần đây ca không biết bận rộn gì nữa. Đầu tiên là nghỉ học vào quân đội, suốt ngày không thấy bóng dáng. Vừa xem nhật ký vừa ngủ thiếp đi à? Một khi thần giáng đến, ta có thể không có cách nào bảo vệ muội mãi được. Tốt nhất là tìm cho muội một món cấm vật giống như võ thần đao, để muội có khả năng tự bảo vệ. Ngươi có thể biến tiểu ái thành đại ái không? Đó không phải là biến tiểu ái. Đời này lại có người trước thần giáng đã biết bí mật thần ma. Thế gia cổ võ này rốt cuộc có bí mật gì? Chẳng phải ngươi cũng có một món sao? Thanh đao trên người ngươi. Sao tình yêu của ta lại là tiểu ái, tình yêu của hắn lại là đại ai? Sao muội tỉnh rồi? Là do ta xem tivi to quá à? Không đâu. Đây này, nguyên vẹn không sứt mẻ. Kỳ lạ, sao ma tinh bên trong lại ít đi? Không đời nào. Ca, trứng nở ra rồi. Báo cáo, cây đinh thép khổng lồ thứ 107.001 đã đóng xong. Rất tốt, phải đẩy nhanh tiến độ. Rõ. Con vật này thật kén ăn. Ngoài ma tinh ra không ăn gì cả. Theo hệ thống phòng thủ ven biển, dự án trường thành thép kiên cố nhất mặt đất đã đạt được tiến triển quan trọng. Theo bản thiết kế trường thành thép kiên cố nhất mặt đất do đồng chí Doanh Triệt đề xuất,
Tính đến hiện tại, 720 đoạn công trình trọng yếu toàn tuyến ven biển đều đã bắt đầu thi công. Theo tiến độ hiện tại, dự kiến trong thời gian ngắn nhất là 50 ngày hoàn thành công đoạn cuối cùng. Tại sao? Tại sao cái tên kiên cố nhất mặt đất lại được quyết định như vậy chứ? Dài 2 vạn cây số, cao hơn mặt biển 300 m, móng rộng 500 m, sẽ hòa làm một với thềm lục địa, là chắn thép bao trùm toàn bộ hải phận. Công trình kỳ vĩ như vậy, từ thiết kế đến hoàn công chỉ mất hơn 50 ngày. Không thể tin nổi. Đúng vậy, bản thiết kế trường thành thép kiên cố nhất mặt đất do đồng chí Doanh Triệt cung cấp, ngay cả Viện trưởng Viện Khoa học cũng khen không ngớt lời. Thiên tài. Không, bản thiết kế chỉ đóng vai trò định hướng. Để mà hoàn thành, vẫn phải dựa vào sự vất vả của đông đảo công nhân xây dựng. Kỳ thực chỉ là kiếp trước, ta may mắn được thấy bản vẽ hoàn chỉnh. Thời khắc nguy nan nhất của tiền kiếp, các bậc học giả dẫn đầu là viện sĩ Tiền Mẫn Thường đã đứng ra gánh vác 7 ngày 7 đêm không ngủ, hoàn thành bản thiết kế trường thành thép. Nói cho cùng, ta bất quá chỉ là một kẻ khuân vác đến từ tương lai. Ta nghĩ, chư vị có phải đã xem nhẹ một việc? Bê tông cốt thép khoan hãy bàn, riêng sắt thép thôi đã ước tính tiêu hao hơn 100 tỷ tấn, bằng sản lượng gần 10 năm của nước ta. Nếu chúng ta phải đối đầu hải thần, chẳng thà, theo ý kiến trước đó của ta, từ bỏ các vùng duyên hải, thu hẹp toàn diện tuyến phòng thủ. Lão già này làm gì vậy? Ta đây có lòng tốt cho ý kiến. Ta nói lần cuối, đất Hoa Hạ của ta, một tấc không nhường. Nếu đối mặt hải thần, chúng ta liền từ bỏ lãnh thổ ven biển. Vậy lần sau từ bỏ cái gì? Cút ngay cho ta, bằng không đừng trách ta cho người nếm mùi đạn. Tư lệnh, xin đừng nóng giận. Báo cáo tư lệnh, lần trước ngài có nhắc tìm nhân tài giúp Doanh Triệt đồng chí. Cả người và vật đều tìm được rồi. Chúng ta đưa Triệt đồng chí qua xem nhé. Phải không, Triệt đồng chí? Phải đó. Mau đưa tôi đi xem. Quả không hổ là tư lệnh tiền bối, đã mấy mươi năm chinh chiến xa trường bảo vệ đại hạ. Một khi nổi giận, khi thấy thật đáng sợ. Lần này coi như ngươi may mắn. Lần sau đừng để ta nghe thấy ngươi nói những lời như vậy. Trưởng quan, ngài không sao chứ? Đừng chạm vào ta. Ta nói cho người biết, tư lệnh để tìm được những người này đã tốn không ít công sức. Thật sao? Chuyện nhỏ thôi, lại dám đen toàn bộ hy vọng của đại hạ, phí thác vào một tên nhóc danh chưa rào máu đầu. Ngây thơ. Đó là thần minh đó. Sức mạnh của thần minh, chúng ta hả có thể chống đỡ nổi sao? Lần trước có kẻ muốn gặp ta, tự xưng là gì đó, lũ người có thể tiếp xúc với thần minh. Nói với chúng, ta đồng ý gặp chúng một lần. Ngươi sắp xếp đi. Vâng. Xin hãy đợi chút. Doanh Triệt đồng chí, nơi mà cậu nhắc đến, khi chúng tôi đến, đã không còn một bóng người. Sau khi tìm kiếm một hồi, chỉ tìm thấy thứ này. Hơn nữa gia tộc mà cậu nói cũng không tồn tại. Tại Kinh Châu chỉ có một võ quán của người họ Lý bình thường mở ra. Lại tra không ra người này. Xem ra, phía sau này có bí mật không thể tỏ cùng ai. Tiếp tục truy tra. Vâng. Người siêu bận đến rồi, chúng tôi ở đây. Đã đợi tròn nửa canh giờ rồi đấy. 5 vị cao thủ bao gồm cả Nho, Đạo, Thích Tam Giáo, chúng tôi đều đã mời tới. Tiếp theo đây, tự ngươi liệu mà thu phục họ. Không vấn đề. Ngươi tên Doanh Triệt phải không? Có dám cùng ta so vài chiêu không? Ta thấy ngươi chỉ là thủ dưỡng kêu to, cũng chỉ diễn trước ống kính là giỏi. Thực chiến ư? Chỉ là... Xem ra phải đấu một trận trước mới có thể thuyết phục các vị. Để tiết kiệm thời gian, các vị cùng lên cả đi. Đánh không lại. Quá mạnh rồi đi. Bây giờ có thể lắng nghe ta nói được rồi chứ? Quân tử động khẩu không động thủ, chúng ta đều là người văn minh. Chuyện cụ thể, tư lệnh đã nói với các vị rồi chứ? Phải, nhưng vẫn khó mà tin được. Về việc thần minh giáng lâm, ngươi triệu tập chúng ta là muốn chúng ta tham gia tác chiến chống lại thần minh sao? Nói thì hay lắm, nếu thần minh thật sự tấn công, chỉ với thân xác phàm trần, mấy người chúng ta cùng lắm cũng chỉ là bia đỡ đạn mà thôi. Thật lòng mà nói, chỉ bằng thực lực hiện tại của các vị, cho dù muốn làm bia đạn cũng không đủ tư cách. Trước đó, các vị cần phải trở nên mạnh hơn, trở thành trụ cột bảo vệ đại hạ. Anh Di Đà Phật. Bọn tại hạ tu hành còn nông cạn, kính xin minh sư chỉ lối soi đường. Thần chiến cận kề, chư thần phương Đông tuy chỉ còn trong truyền thuyết, nhưng đã để lại cho chúng ta một di sản vô cùng quý giá. Đây là
Để thuyết phục viện bảo tàng cho mượn cũng đã tốn không ít công sức đấy. Chỉ không biết nó có liên quan gì đến thần minh. Đỉnh vô chủ này vốn là thần khí phụ trợ của chư thần thượng cổ đại hạ, tên là Cửu Chuyển Càn Khôn Đỉnh. Sau khi cổ thần qua đời, nó đã bị phong ấn, trở thành đỉnh vô chủ. Nhận chủ thành công. Chiếc đỉnh này tên là Cửu Chuyển Càn Khôn Đỉnh, là thần khí của chư thần thượng cổ lưu lại nhân gian. Quan sát văn tự, ngộ ra ý nghĩa. Mỗi người tâm có sở đắc, sở ngộ đều không tương đồng. Thật vậy, ta dường như thật sự cảm nhận được điều gì đó. Sao ngươi cũng tu luyện theo vậy? Ta cảm thấy toàn thân tràn đầy sức mạnh. Chỉ biết dùng sức mạnh vũ phu thì không được đâu nhé. Các vị mau nhìn, ta có thể nhanh chóng điều khiển thiên cơ biến này. Nó có thể theo ý ta mà biến đổi thành bất kỳ hình dạng nào. Nhìn này, trái tim, ngươi mau đấm ta một quyền. Ta cảm thấy hiện tại thân thể ta vô cùng rắn chắc. Đây chính là cảm giác trở nên mạnh mẽ. Chúng ta tái chiến 200 hiệp nữa. Ai sợ ai? Cuối cùng ngươi cũng tỉnh. Bọn họ sau khi tỉnh lại liền như vậy. Vì từ thần khí lĩnh ngộ được công pháp của riêng mình, ban đầu đều sẽ khá phấn khích. Sao ngươi biết được cái đỉnh đó có công năng này? Nói thật lòng, ngay cả ta cũng cảm thấy cơ thể được cải thiện rất nhiều. Lẽ nào những vật phẩm của tổ tiên khác trong bảo tàng cũng có công năng này? Ngày mai ta sẽ đi mượn hết về. Chắc cũng không phải tất cả đều có đâu. Chắc là kiếp trước, Cửu Chuyển Càn Khôn Đỉnh này đã được trưng bày trong bảo tàng một thời gian dài mà không ai phát hiện ra. Mãi cho đến khi thần chiến bắt đầu mới phát hiện ra tác dụng của nó, hiến tặng cho quốc gia, nâng cao sức chiến đấu của đội quân đặc biệt sát thần quân. Tên này lẽ nào là thần minh chuyển thế? Cứ cảm thấy như đang nằm mơ vậy. Nhưng mà vật này tạm thời không thể trả lại bảo tàng được. Thần chiến cận kề, muốn đứng vững trên chiến trường bảo vệ một phương. Tiếp theo, phải tranh thủ thời gian tu luyện, huấn luyện. Bên này nhờ cô trông coi trước. Sau đó tôi sẽ trao đổi với tư lệnh, tăng cường huấn luyện năng lực cho mọi người. Vâng, hiện tại mọi người đối đầu với thần minh thực sự vẫn không có chút cơ hội thắng nào. Trên đời này, ngoài Cửu Chuyển Càn Khôn Đỉnh, còn có 2 thần khí phụ trợ khác có thể nâng cao tu vi, gia tăng tốc độ tu luyện. Một là Vạn Tượng Hỗn Độn Châu. Vạn Tượng Hỗn Độn Châu hiện tại tung tích bất minh, nó vẫn luôn lưu lạc qua tay nhiều người khác nhau. Mỗi lần xuất hiện đều là một trận gió tanh mưa máu. Còn một thứ nữa là Âm Dương Côn Luân Kính. Âm Dương Côn Luân Kính thì vẫn luôn được cất giấu trong Côn Luân Cảnh. Kiếp trước, mãi cho đến khi núi Côn Luân bất ngờ bị thần ma hủy hoại, gây ra sạt lở núi, di tích Côn Luân Kính mới tái xuất thiên hạ. Hiện tại dù biết nó ở đó, cũng không tìm được lối vào, huống chi là đạt được nó. Bảo Bảo, em đang làm gì vậy? Nguy hiểm lắm đó. Ca, lại biến mất rồi. Thứ gì lại biến mất rồi? Kỳ lạ, lẽ nào mình lại nằm mơ? Dạo này em toàn thấy một quyển sách. Mộng du sao? Ham học hỏi như vậy là chuyện tốt, nhưng cũng phải ăn cơm đã. Ca, dạo này anh bận bịu chuyện gì thế? Ngày nào cũng về muộn như vậy. Hết cách rồi, vì thần chiến sắp bắt đầu rồi. Bản tin khẩn cấp. Quốc tọa nước ta đang triệu tập cuộc họp khẩn cấp tại Liên Hợp Quốc. Đại Hạ Quốc tại đây chính thức gửi cảnh báo đến các quốc gia trên toàn cầu. Địa cầu của chúng ta sắp bị thần minh xâm lược. Người có ngộ tính cao, có thể từ trong đỉnh lĩnh ngộ vạn linh duy nhất quyết. Kiếp trước, con được gọi là diệt thần quyết. Chủ quán, cho một phần quẩy, tôi muốn 2 cái quẩy 1 ly sữa đậu nành. Được thôi. Diệt thần lực tu luyện từ diệt thần quyết, lưu chuyển trong kỳ kinh bát mạch, từ đó cường hóa thân thể. Đầu tiên là giác quan của ta, hiện tại có thể nghe rõ ràng âm thanh trong phạm 61 cây số. Chỉ cần không ngừng tu luyện, không chỉ khiến tai thính mắt tinh, sức mạnh bạt núi nhất định, nhanh như gió cuốn, biến hóa vũ khí, còn có thể khiến người ta đạt được các loại năng lực phi thường. Phải trước khi thần giáng lâm, đem thể chất thần lực của mình luyện đến đỉnh phong, từ đó siêu việt thần, giết chết thần. Ca, cô bán cá tặng em 2 vé công viên giải trí gia đình.
Em muốn đi. Tai của ta. Không được đâu, con phải tiếp tục. Kaka, đi một lần thôi. Đi một lần thôi. Được rồi, chỉ lần này thôi. Tuyệt vời. Đưa bé cho anh xem vị trí nào. Nhưng mà Kaka, tai của anh. Sao thế? Đội trưởng, cậu đến muộn. Xin lỗi, mượn quần áo của tư lệnh tốn chút thời gian. Đi thôi, vé vào cổng yêu cầu cha mẹ đi cùng con cái mới dùng được. Phiền cô, hôm nay đóng vai mẹ của Bảo Bảo. Mẹ ơi chào mẹ. Ngươi có phải là đối với cha mẹ? Có hiểu lầm gì không? Chưa tìm thấy mục tiêu có linh khí đạt 10. Bên này cũng vậy. Phát hiện rồi. Phát hiện rồi. Mục tiêu có thể trở thành vật tế cho thần minh. Sao vậy? Không có gì. Tiểu Tiểu, tôi đi vệ sinh thay đồ chút. Cô giúp tôi trông Bảo Bảo. Được, không vấn đề. Nóng chết mất. Lãnh đạo của chúng tôi đã phải bận trăm công nghìn việc mới đến đây. Vâng, đây không phải là buổi biểu diễn bình thường. Đảm bảo ngài sẽ không hưởng chuyến đi này. Thời gian quý báu lắm. Buổi biểu diễn này còn bao lâu nữa mới bắt đầu? Ngay bây giờ luôn. Mau mang vật tế đến đây. Nhận lệnh. Những âm thanh này sao nghe quen thuộc đến vậy? Ngồi yên. Kính thưa quý vị, màn trình diễn thần dáng bây giờ chính thức bắt đầu. Trên đó sẽ ra biển hậu, mỗi có 6 cánh. Trên đó các seraphim hậu, mỗi có 6 cánh. Hai cánh che mặt, hai cánh chỉ chân, hai cánh còn lại để bay cùng nhau tung hô. Hai cánh che mặt, hai cánh che chân, hai cánh còn lại để bay cùng nhau tung hô. Thánh thầy, Chúa tể muôn loài đấng toàn năng vinh quang ngài chiếu rọi khắp đất trời. Thánh thầy, Chúa tể muôn loài đấng toàn năng vinh quang ngài chiếu rọi khắp đất trời. Thánh thầy, Chúa tể muôn loài đấng toàn năng vinh quang ngài chiếu rọi khắp đất trời. Thánh thầy, Chúa tể muôn loài đấng toàn năng vinh quang ngài chiếu rọi khắp đất trời. Không thể thần giáng lâm. Là thần. Thiên sứ. Trời ơi, thần minh thật sự tồn tại. Chờ khi sinh mệnh của vật tế được dâng hiến cho thần minh có thể giáng lâm địa cầu. Dâng hiến cho thần minh càng nhiều, thời gian thần minh hoạt động trên địa cầu càng lâu. Thần nào cũng triệu hồi được sao? Đương nhiên rồi. Nhưng không thần nào lợi hại bằng thần mà chúng ta tín ngưỡng. Tốt lắm. Đợi ta triệu hồi được hải thần, đưa ra điều kiện đủ để hải thần động lòng, thuyết phục hải thần từ bỏ tấn công Lam Tinh. Khi đó, công lao của ta thật không nhỏ, có thể khiến tên nhóc đó phải bẽ mặt. Hóa ra chỉ là một thiên sứ hai cánh, ta còn tưởng bắt được mồi lớn. Tiếp theo,
đến lượt ta biểu diễn. Lại là tên này. Thật ngáng đường. Chúng ta đi, tạm thời chưa thể bại lộ. Vị chắc vào, chúng ta sắp đến chỗ của anh ngươi rồi. Được. Đột nhiên nhắn tin nói có manh mối về thần minh, cũng chạy xa quá rồi. Chẳng chịu nổi một đòn. Thần của các người đã cút xéo rồi. Bây giờ đến lượt ngươi. Khốn kiếp. Dám bám vào thân của ta. Giết chết ngươi. Kaka, các người đến rồi. Giúp một tay, xe quân sự sắp đến rồi. Đã xảy ra chuyện gì? Đây là nhà hát Apple bỏ hoang đã lâu rồi phải không? Hình như bị ai đó dùng làm nơi giao dịch bí mật rồi. Mau nhìn kìa, trong lồng có quái vật. Ý cậu là nói những quái vật này vốn dĩ đều là con người. Đúng vậy, đây chính là những quái vật bị nhiễm sức mạnh thần ma. Tôi nghĩ ở một góc nào đó vẫn còn tổ chức bí ẩn đang ngấm ngầm tiến hành nghi lễ thần giáng. Xem ra sau này cần cậu tiếp tục nỗ lực rồi. Đem đồ vật qua đây. Vâng. Đây là gì? Ngày 19 tháng 5, tiểu đội 1 sát thần quân thành lập. Ngày 23 tháng 5, sát thần quân chính thức thành lập. Phục tùng mệnh lệnh, trung thành với nhiệm vụ, nghiêm chỉnh kỷ luật, giữ bí mật, tiêu diệt thần minh xâm lược, bảo vệ tương lai đại hạ. Thời gian là ngày 24 tháng 5. Nơi này trước đây chỉ là một điểm du lịch bình thường. Nhưng từ sau vụ sạt lở núi mấy năm về trước, chỉ cần thuyền bè đến gần giữa hồ sẽ gặp phải chuyện không may. Tôi chỉ đứng ở đó thôi, cũng luôn nghe thấy tiếng hát vọng lại từ phía hồ. Từng đợt, khá là rợn người. Người dân sống gần đó đều đồn rằng cái hồ này em là bị nguyền rủa rồi. Nguyền rủa? Đúng vậy. Nhưng dù vậy, cũng không ngăn được hàng năm có rất nhiều du khách từ xa đến. Nhất định phải xem cái hồ bị nguyền rủa này trông như thế nào. Nghe thử xem tiếng hát đó ra sao. Được rồi, vé không vấn đề, mời lên thuyền. Nguy hiểm như vậy, ông còn bảo tôi qua đó đi thuyền. Sợ gì chứ? Vừa rồi tôi nói đùa với cậu thôi. Yên tâm, chỉ cần không đến gần giữa hồ là không nguy hiểm. Đi chàng trai trẻ. Chúc cậu chuyến du hồ này vui vẻ. Phát hiện năng lượng thần ma tồn tại gần đây. Cái gọi là nguyền rủa, em rằng là sinh vật dưới nước đã bị nhiễm sức mạnh thần ma. Lúc đến, Từ Phàm tỷ cũng nói, những năm gần đây rất nhiều người đến đó đã mất tích. Nơi nguy hiểm như vậy, cậu chắc chắn muốn đi sao? Hay là cân nhắc đổi chỗ khác đi? Không cần, chính là nơi này. Nếu cậu đã kiên quyết, vậy được thôi. Nhưng để đảm bảo an toàn, đến lúc đó chúng tôi sẽ sắp xếp một người hướng dẫn để hỗ trợ cậu. Xem ra, chuyến này đến đúng rồi. Nơi này, kiếp trước ta cũng từng nghe nói qua. Truyền thuyết kể rằng, dưới đáy hồ này có vô số sinh vật dưới nước hình thù kỳ quái. Tiếc là, khi ta nghe được quái vật trong hồ này đã bị một thanh niên tiêu diệt rồi. Và người thanh niên đó chính là ở đây, đã đạt được một kho báu và từ đó trỗi dậy. Sau khi thần giáng lâm, dần dần trở thành một thế lực địa phương hùng mạnh. Nơi này bị ông nhiễm bởi sức mạnh thần ma mà sinh ra quái vật. Dưới đáy nước còn cất giấu kho báu, bên trong có lẽ có thần khí thích hợp cho muội muội. Lần này vì muội muội, dù là long đàm hồ huyệt cũng phải xông vào một phen. Nhưng mà người hướng dẫn mà Tử Phàm tỷ nói, sao ta không liên lạc được? Thôi vậy, vẫn nên tự mình hành động trước, thăm dò xung quanh hồ một chút. Lại có người không muốn sống nữa rồi. Năm nào cũng có người không tin ta, nhưng mỗi lần xuống hồ là nhất định lật thuyền. Anh nói bậy bạ gì đó. Bây giờ du hồ không còn đi vào giữa hồ nữa. Hơn nữa, bây giờ đều là nhân viên cứu hộ chèo thuyền.
Chỉ cần không đi vào. Không đúng, thuyền đó sao lại đi vào giữa hồ? Tôi vừa thấy nó cứ đi về phía đó. Đúng rồi, từ lần trước ăn hết ma tinh đến giờ, đã lâu lắm rồi. Tiếng hát trong truyền thuyết. Chuyện gì vậy? Thuyền sao lại chạy ra giữa hồ rồi? Ngươi muốn đưa ta đi đâu? Đưa người đi chết. Không gian ở đây quá chật hẹp, không dễ thi triển. Trước tiên bán một sơ hở vậy. Nhân ngư ở đây sẽ phát ra tiếng hát thô miên, khiến người ta mất đi ý thức. Sau đó sẽ kéo người sống xuống nước, trở thành quái vật nhân ngư mới. Chỉ có chút bản lĩnh này cũng dám vọng tưởng tiến vào di tích. Chết đi, chẳng chịu nổi một đòn. Chỉ có chút bản lĩnh này cũng dám vọng tưởng tiến vào di tích. Chết đi, chẳng chịu nổi một đòn. Tiêu diệt nhân ngư thành công, điểm thuộc tính +1. Chúc mừng ngươi lần đầu tiêu diệt nhân ngư, hấp thụ thành công sức mạnh thần ma của nhân ngư. Cửu trùng thiên đình, tầng trời thứ nhất trung thiên. Tiến độ mở khóa là 50%. Tiêu diệt nhân ngư thành công, điểm thuộc tính +1. Không tệ nha, quái nhỏ này còn có thể tăng thuộc tính. Xem ra hôm nay có thể cày thỏa thích rồi. Sóng siêu âm. Xem ra ngươi cũng rất có bản lĩnh đấy nhỉ. Ngươi rốt cuộc là ai? Ta tên Chu Lạc Tà. Vương tử Phạm hẳn đã giới thiệu ta với ngươi rồi chứ. Ta là đồng đội của ngươi trong hành động lần này, cải trang thành người lái thuyền, chuyên ở đây đợi ngươi. Vậy nói như vậy, người hướng dẫn mà Tử Phạm tỷ nói chính là ngươi. Vậy vừa rồi sao ngươi lại ra tay giết ta? Không hề muốn giết ngươi. Cuối cùng ta đã thu tay rồi. Vừa rồi chẳng qua là thử thực lực của ngươi thôi. Cũng phải xác định ngươi có đáng để ta phó thác tính mạng làm đồng đội không chứ. Thăm dò chính là cái gọi không đánh không quen. Nhân lúc nhân ngư bị ta xua đuổi rồi, chúng ta mau chóng cập bờ rồi xuống nước thôi. Tiêu diệt thủ lĩnh nhân ngư thành công, điểm thuộc tính +1. Là nhân ngư vừa hát lúc nãy, không ngờ còn chạy để đánh lén. Dùng thủ đoạn như vậy để thử ta, không có lần sau đâu. Nếu không, con cá đó chính là kết cục của ngươi. Cũng khá là nhỏ nhen. Nơi này ẩn giấu một tế đàn thần minh. Mấy năm trước, sau vụ sạt lở núi bị ngập nước, từ đó nó và cái hồ này thông nhau qua một hang động dưới nước. Chỉ cần lặn qua đó là có thể đến được tế đàn, nơi đó cất giấu kho báu. Chuyện tốt như vậy, ngươi không nghĩ đến việc độc chiếm, sao lại nghĩ đến việc chia sẻ với người khác? Đó là vì có ngươi, một trợ thủ đắc lực. Ta càng có thêm tự tin. Nếu chỉ một mình ta hành động, em rằng sẽ mất mạng. Chính là cái gọi nam nữ phối hợp làm việc không mệt. Xuất phát thôi. Do nhân ngư tạm thời bị xua đuổi, môi trường xung quanh dưới nước rất yên tĩnh, cũng rất an toàn. Sau khi xuống nước, chỉ cần đi qua hang động dưới nước, bên cạnh chính là tế đàn nữ oa. Đến rồi. Đây chính là tế đàn nữ oa. Phát tài rồi. Hệ thống không có phản ứng. Bên trong này chỉ là một ít vàng bạc châu báu thông thường. Xem ra nơi này không có thần khí. Uổng công một chuyến rồi. Ngẩn ra đó làm gì? Ra tay lấy đi. Những thứ này không phải thứ ta muốn. Ngay cả châu báu cũng không cần. Thôi vậy, không quản người nữa. Nhân lúc chúng chưa đến, chúng ta mau đi thôi. Ai ở đó? Xấu rồi, bị phát hiện rồi. Bây giờ muốn đi em là không kịp nữa. Xem ra lần này lại không mang được kho báu đi rồi. Đèn vô chủ vốn là thần khí công thủ toàn diện của chư thần thượng cổ đại hãng. Bảo Liên Đăng, sau khi cổ thần qua đời, nó bị phong ấn.
trở thành đèn vô chủ. Thứ trong tay hắn mới là thứ ta muốn. Khốn kiếp, cao như vậy căn bản không chém tới. Lũ sâu bọ cũng lên trời rồi. Điều này hợp lý sao? Bây giờ điều đáng lo nhất không phải chuyện này chứ. Chúng ta sắp rơi xuống rồi. Được cứu rồi. Đây là Đàn Đàn. Không ngờ ngươi còn có thể biến lớn, còn biết bay nữa. Nói mới nhớ, ngươi là giống gì vậy? Tốt quá rồi, kho báu vẫn còn. Nhân lúc này, chúng ta mau trốn thôi. Đàn Đàn mau chạy. Đàn, ngươi đưa nó đi trước, quay về bờ. Cứ thế mà nhảy xuống nước à? Tiêu diệt Nam Mộc Đại Vương thành công. Điểm thuộc tính +1. Chúc mừng ngươi lần đầu tiêu diệt Nam Mộc Đại Vương. Hấp thụ thành công sức mạnh thần ma của Nam Mộc Đại Vương. Cửu Trùng Thiên Đình, tầng trời thứ nhất Trung Thiên, tiến độ mở khóa là 60%. Lẽ nào là do ảnh hưởng của vòi rồng nước vừa rồi, vẫn còn chóng mặt vì vòi rồng. Đúng là buồn ngủ gặp chiếu manh. Vậy ta không khách sáo nữa. Võ Thần Đao. Tiêu diệt Hải Hòa Thượng thành công. Điểm thuộc tính +1. Tiêu diệt Thủy Hầu Tử thành công. Điểm thuộc tính +1. Cửu Trùng Thiên Đình, tầng trời thứ nhất Trung Thiên, tiến độ mở khóa là 80%. Xông lên cho ta. Phòng ngự quá cao, không thể tấn công. Vui lòng chọn cộng điểm thuộc tính. Hệ thống đem tất cả điểm số cộng vào sức mạnh. Cộng điểm thuộc tính thành công, sức mạnh tăng lên cấp 8. Còn thiếu 10 điểm thuộc tính để lên cấp tiếp theo. Tiêu diệt Xà Diện Nhân thành công. Điểm thuộc tính +10. Hấp thụ thành công sức mạnh thần ma của Xà Diện Nhân. Cửu Trùng Thiên Đình, tầng trời thứ nhất Trung Thiên, tiến độ mở khóa là 100%. Đàn Đàn, bay về phía đó. Tốt quá rồi, bắt được rồi. Vỡ rồi. Không thể nào, sao lại thế này? Pháp bảo khó khăn lắm mới có được. Phát hiện vũ khí các thần khí bị hư hỏng nghiêm trọng. Hiện sẽ dung hợp răng, vảy của Xà Diện Nhân và mảnh vỡ vũ khí. Tiến hành sửa chữa. Sửa chữa thành công. Chúc mừng ký chủ nhận được một chuỗi vòng tay. Hấp thu đủ sức mạnh thần ma. Cửu Trùng Thiên Đình, tầng trời thứ nhất Trung Thiên, chính thức giải phong. Nam Thiên Môn sắc mở. Có muốn tiến vào tầng trời thứ nhất không? Có người đến, đóng lại trước đã. Sao cậu lại lái thuyền ra giữa hồ vậy? Xin lỗi. Xin lỗi mà được thì cần cảnh sát làm gì? Ngày đầu đi làm đã gây ra chuyện thế này. Cậu làm hành khách chìm đầu mất rồi, còn không mau tìm. Ông đang tìm tôi sao? Là tôi tò mò truyền thuyết giữa hồ nên mới bảo hắn đưa tôi đi. Thiên sứ. Thôi vậy, may mà không có chuyện gì xảy ra. Do thời tiết ảnh hưởng, nơi này tạm ngừng hoạt động. Chúng ta rời khỏi đây trước đi. Tốt quá rồi, dọa chết tao rồi. Cái đèn đó ngươi lấy được chưa? Đèn. Vỡ rồi. Không sao, ta có được thứ tốt hơn rồi. Đúng rồi Chu tiểu thư, cô có muốn cân nhắc gia nhập chúng tôi không? Cứ gọi tôi là Tả Muội là được. Tả Muội, lẽ nào cô ấy chính là người thanh niên phát tài bất ngờ được nhắc đến trong truyền thuyết kiếp trước hay sao? Trước đây tư lệnh cũng từng mời tôi, nhưng tôi đã từ chối. Cô có biết tư lệnh mời cô làm gì không? Không biết. Chắc là phục vụ cho quân đội. Tôi không có chí khí đó. Sau khi có được kho báu này thì
Thần chiến sắp bắt đầu rồi. Chỉ phát tài cũng vô dụng. Nhưng mà xét từ kiếp trước, cũng không cần lo lắng. Cô gái này tương lai sẽ xưng bá một phương, tin rằng sẽ có năng lực tự bảo vệ mình. Mà này, chúng ta có bỏ quên thứ gì không nhỉ? Là cho em sao? Đúng vậy, Bảo Bảo. Nhớ kỹ nhé, sau này dù đi đâu cũng phải đeo chắc vòng tay này. Đẹp quá. Rốt cuộc có nhớ không? Biết rồi. Nhận chủ thành công. Vòng tay này không chỉ đẹp, phát sáng, nó còn là một vũ khí. Nếu Kaka không ở bên cạnh, nó sẽ thay anh bảo vệ em. Chỉ cần có nguy hiểm đến gần, thâm niệm trong lòng mở phòng ngự là có thể khởi động lá chắn bảo vệ. Mở phòng ngự. Nếu Kaka không ở bên cạnh, nó sẽ thay anh bảo vệ em. Chỉ cần có nguy hiểm đến gần, thâm niệm trong lòng mở phòng ngự là có thể khởi động lá chắn bảo vệ. Mở phòng ngự. Nguy hiểm đến mất rồi, cũng thầm niệm trong lòng, giải trừ phòng ngự là có thể tắt lá chắn bảo vệ, giải trừ phòng ngự. Vũ khí này không chỉ phòng ngự, còn có thể công. Muốn tấn công thì thầm niệm trong lòng, tấn công. Tấn công, xông lên, yêu quái đừng chạy. Tôi về rồi. Lần này nhờ sự giúp đỡ của người hướng dẫn cô sắp xếp, đã thuận lợi lấy được thứ cần thiết. Thời gian tới, tôi dự định bế quan. Lúc này sao? Đúng vậy, tôi phải tranh thủ huấn luyện. Bên căn cứ, tôi tạm thời không qua đó. Tiểu đội thì yên tâm đi, chúng tôi cũng sẽ tranh thủ thời gian huấn luyện. Tiểu Tiểu cũng ở đó sao? Vậy tốt, mọi người cùng cố gắng. Cường độ huấn luyện sắp tới sẽ tăng gấp đôi đó. Sao lại tăng gấp đôi nữa? Hắn cúp máy rồi. Sau trận chiến với xà diện nhân lần trước, tầng trời thứ nhất trung thiên của hệ thống đã mở. Ta có thể vào đó để tăng tốc tu luyện. Thời gian gấp rút, phải trở nên mạnh hơn mới được. Dù sao thì chỉ còn lại 1 tháng nữa thôi. Lần này mời các vị đến, việc cần làm cũng rất đơn giản. Hôm nay ở đây, chúng tôi muốn gặp Hải Thần. Việc này đã nói trước rồi, đương nhiên không vấn đề. Cũng hy vọng người đừng quên những điều đã hứa với chúng tôi. Xin hãy yên tâm, chỉ cần kế hoạch lần này thành công, trên mảnh đất Giang Châu này, các vị sẽ được tự do đi lại, thoải mái truyền bá tín ngưỡng. Muốn thu nạp bao nhiêu tín đồ cũng không thành vấn đề. Chỉ là Giang Châu thôi sao? Còn những chuyện khác, phải xem biểu hiện sau này của các vị. Bây giờ mau bắt đầu đi. Đừng vội. Những gì hứa với người, chúng tôi sẽ làm được. Bảo Bảo đeo vòng tay đi học rồi. Vừa nói với nó phải đi xa một chuyến, cũng đã sắp xếp chuyện ăn uống. Mấy ngày tới, có thể yên tâm vào hệ thống tu luyện. Có muốn tiến vào tầng trời thứ nhất không? Có. Biến mất rồi. Những thứ này rốt cuộc là gì? Đây là những di ảnh của trận thần chiến vĩ đại vạn năm trước. Họ tuy đã khuất, nhưng trong khoảng trời đất này vẫn còn lưu lại sự chấn động và ký ức bất hủ đó. Những thứ này là nhiều thứ tốt đang tràn vào. Vô cực đao pháp. Đây là
Tại tầng trời thứ nhất, ký chủ có thể chọn nhận được sức mạnh của một vị thần minh phương Đông. Hỗn Thiên Lăng trong tay ngươi chính là biểu tượng thần minh của một vị thần minh phương Đông nào đó. Có muốn chọn giải phong một phần sức mạnh của vị thần minh phương Đông này không? Hỗn Thiên Lăng. Lẽ nào là... Được, giải phong. Chúc mừng ký chủ nhận được sức mạnh thần minh phương Đông. Tiếp theo sẽ thông qua thực chiến diễn tập, giúp ký chủ nắm vững sức mạnh này. Đây chính là sức mạnh của thần minh. Lại là ảnh chiến tranh. Không đúng, lần này khác. Tiêu diệt thiên binh thành công. Điểm thuộc tính cộng 1. Thông báo thân thiện. Những thiên binh này tuy cũng là hình ảnh chiến đấu, nhưng đòn tấn công của họ sẽ gây ra sát thương đau đớn thực sự, đồng thời có thể nhận được điểm thuộc tính tương ứng. Xin ký chủ cẩn thận đối phó. Thú vị đấy. Vô cực. Tiêu diệt thiên binh thành công. Điểm thuộc tính cộng 1. Tiêu diệt thiên binh thành công. Điểm thuộc tính cộng 1. Tiêu diệt thiên binh thành công. Điểm thuộc tính cộng 1. Điểm thuộc tính cộng 1 cộng 111. Thân thủ tốt, đáng để ta giao đấu một trận. Nacha. Nhưng mà hình tượng này, tại sao Nacha lại là nữ? Hiện tại ký chủ đang đối mặt là một hư ảnh của Nacha khi chiến đấu, cũng là thứ người đã chọn để giải phóng sức mạnh thần minh phương Đông, thể hiện cụ thể. Còn về sự khác biệt hình tượng, chủ yếu là do tưởng tượng cá nhân. Đây không phải là hình tượng Nacha trong lòng ta. Càn khôn quyển. Vô cực. Không phải nói ta đã nhận được sức mạnh của ngài ấy sao? Sao chỉ có mình ta bị động chịu đòn thế này? Khi ký chủ thành công đánh bại hư ảnh chiến đấu trước mắt, chính là lúc hoàn toàn nắm giữ được sức mạnh thần thánh này. Cha ơi, ngươi có nghe mình đang nói gì không vậy? Tên này mạnh kinh khủng, còn bắt ta đánh bại ngài ấy mới được hắc. Thông báo thân thiện. Trong trận thần chiến thực sự, không chỉ có chủ tướng, còn có rất nhiều binh lính cùng vây công đó. Xem ngươi còn chạy đi đâu. Đàn đản, mau biến thân. Không ngờ, đã ở trong này suốt 3 ngày rồi. Nhiều ngày trôi qua, không biết muội muội có nhớ ta không? Đợt đặc huấn này cũng có thu hoạch, nhưng để đánh bại Nacha vẫn còn xa lắm. Cái gì? Mới qua chưa đầy 15 phút sao? Tốc độ thời gian trong cửu trùng thiên đình khác với bên ngoài. 1 năm trong cửu trùng thiên đình tương đương 1 ngày bên ngoài. 15 ngày tương đương 1 giờ bên ngoài. Không ngờ cửu trùng thiên đình lại ẩn chứa bí mật như vậy. Xem ra, ta có thể trong thời gian cực ngắn nhanh chóng phục hồi và vượt qua chiến lược đỉnh cao của kiếp trước. Có muốn tiến vào tầng trời thứ nhất không? Xông, xông, xông. Nhân loại, cuối cùng cũng gặp được ngươi, Hải thần Tasadan. Chúng ta đã biết trước kế hoạch xâm lược Lam Tinh của các ngươi. Sao ngươi biết được? Đó là vì trong chúng ta có nhà tiên tri. Lam Tinh rộng lớn, có những kỳ nhân như vậy cũng không lạ. Vậy thì sao? Ngươi đến để tiên chiến sao? Không, ta đến để đàm phán. Chúng ta muốn hòa đàm, chỉ cần đừng xâm lược tinh cầu của chúng ta. Có điều kiện gì cứ đưa ra, đều có thể đáp ứng ngươi. Không ngờ, bao nhiêu năm trôi qua, con người trên tinh cầu này đã trở nên yếu đuối đến vậy. Mau chóng bắt đầu cuộc chiến này. Ta đã không thể chờ đợi được nữa rồi. Trận chiến này, chúng ta thắng chắc rồi. Bất kể điều kiện gì, bất kể muốn gì, đều có thể đưa ra. Chúng ta nguyện ý hàng năm cống nạp vàng bạc châu báu, đất đai khoáng sản. Ngu xuẩn. Những thứ phản tục này có tác dụng gì? Thần vương của chúng ta muốn cả Lam Tinh. Thời gian trôi qua đã lâu. Vị trí của Lam Tinh chúng ta vẫn luôn tìm kiếm mà không có kết quả, chần chừ mãi không thể phát động tấn công. Còn ngươi lại chủ động liên lạc với chúng ta, không chỉ bại lộ tọa độ vị trí của Lam Tinh, còn bại lộ sức chiến đấu yếu ớt của các ngươi.
chúng ta có thể lập tức thông báo cho tất cả đồng minh, tập hợp sức mạnh của chư thần, xuất chinh Lam Tinh. Khoan đã, trước tiên không thông báo. Cơ hội tốt như vậy, sao ta có thể chắp tay nhường cho kẻ khác? Ta muốn đích thân trở thành chư thần đầu tiên đặt chân lên Lam Tinh. Khoan đã, trước tiên không thông báo. Cơ hội tốt như vậy, sao ta có thể chắp tay nhường cho kẻ khác? Ta muốn đích thân trở thành chư thần đầu tiên đặt chân lên Lam Tinh. Cứu mạng! Vương, các tư tế đối diện không chịu nổi sức mạnh của ngài đã hoàn toàn thần hóa, dẫn đến liên lạc bị gián đoạn. Nhưng trước khi gián đoạn, chúng ta đã thành công khóa chặt tọa độ của Lam Tinh. Chúng ta phải đi trước một bước, giáng lâm Lam Tinh nhanh hơn các thần linh khác. Với thực lực hiện tại của nhân loại đối với chúng ta, chẳng qua chỉ là lũ kiến hôi, quét sạch không trở ngại. Lam Tinh sắp trở thành lãnh địa của Pasananta. Vô dụng. Khốn kiếp, vô dụng. Đạn đối với hắn vô hiệu. Hỏng rồi. Thiên cơ biến. Chuyện gì vậy? Thứ này sao lại xuất hiện trong căn cứ? Phòng ngự mặt đất nghiêm ngặt như vậy, sao lại bị xâm nhập? Ta sợ nhất không phải xâm nhập từ bên ngoài, mà là từ bên trong. Triệt để lục soát toàn bộ căn cứ. Rõ. Mấy tiếng đồng hồ trôi qua, quả nhiên, ở đây chỉ mới qua vài phút. Không ngờ thức ăn đã hết sạch. Vẫn nên bổ sung trước rồi hãy vào. Này, làm gì đó? Còn nữa, ta không tên là này. Đến đây, tái chiến. Ngươi yếu quá. Ta thấy, ngươi sợ rồi. Không dám nhận lời thách đấu phải không? Ngươi nói gì? Vậy ta sẽ chơi với ngươi một chút. Nhưng mà, lần này ta sẽ không nương tay đâu. Đây, nước biển này từ đâu ra vậy? Lão đệ, ngươi sao vậy? Vẫn yêu như vậy. Đại ca, ngươi mau nhìn kìa, có một con cá voi đó. Ngươi cẩn thận, đừng để rơi xuống nhé. Ta biết rồi. Cái đó là... Nhưng thứ này là gì vậy? Tiểu đệ, ngươi không sao chứ? Đại ca. Phát hiện sinh vật lạ chưa xác định. Báo cáo, tín hiệu của tàu không người lái đột ngột biến mất. Chuyện gì vậy? Màn hình giám sát sao lại đen ngòm thế này? Trước khi tín hiệu tàu không người lái gián đoạn, dữ liệu truyền về theo thời gian thực cho thấy mức độ ô nhiễm này cứ như thể vừa có một đàn gâu geyser đi qua vậy. Chưa từng thấy dữ liệu như thế này. Nơi đó nhất định đã xảy ra chuyện rất kinh khủng. Báo cáo, mau, báo cáo. Khốn kiếp, mùi tanh của biển cứ bám dai dẳng không hết. Tình hình bây giờ thế nào rồi? Tư lệnh, quái vật mực. Sinh vật dễ bị biến đổi đã được dọn dẹp toàn bộ. Vì vũ khí của người thường không đối phó được với chúng. Cộng thêm đây là khủng hoảng bất ngờ từ bên trong. Lần này, tổn thất nhân sự không ít. Đương nhiên, tổn thất khác là khắp căn cứ đều nồng nặc mùi hải sản. Người của chúng ta thiếu kinh nghiệm. Vũ khí không tốt gây ra tổn thất chiến đấu. Việc này phải xem xét. Điều ta lo lắng hơn là đoạn ghi âm giám sát của căn phòng này ngày hôm qua. Ngu xuẩn. Những thứ phản tục này có tác dụng gì? Thần vương của chúng ta muốn cả Lam Tinh. Thời gian trôi qua đã lâu. Vị trí của Lam Tinh chúng ta vẫn luôn tìm kiếm mà không có kết quả. Chần chừ mãi không thể phát động tấn công. Còn ngươi,
lại chủ động liên lạc với chúng ta. Không chỉ bại lộ tọa độ vị trí của Lam Tinh, còn bại lộ sức chiến đấu yếu ớt của các người. Chúng ta có thể lập tức thông báo cho tất cả đồng minh, tập hợp sức mạnh của chư thần, xuất chinh Lam Tinh. Khoan đã, trước tiên không thông báo. Cơ hội tốt như vậy, sao ta có thể chắt tay nhường cho kẻ khác? Ta muốn đích thân trở thành chư thần đầu tiên đặt chân lên Lam Tinh. Nếu tọa độ tinh cầu của chúng ta bị bại lộ, vậy hải thần em là sẽ sớm giáng lâm. Báo tình hình khẩn cấp. Chuyện gì? Nếu tọa độ tinh cầu của chúng ta bị bại lộ, vậy hải thần em là sẽ sớm giáng lâm. Báo tình hình khẩn cấp. Chuyện gì? Tôi không gửi lái kiểm tra môi trường biển, thực hiện nhiệm vụ thường lệ, được thả ra đêm qua. Bất ngờ phát hiện tình hình bất thường ở vùng biển này. Nhìn gì? Một màu đen kịt sao? Chẳng thấy gì cả. Tuy là một màu đen, nhưng dao động năng lượng khác nhau. Nhìn cái này, đây là thông qua công nghệ mới, mô phỏng dao động năng lượng sau khi phóng đại. Hình ảnh nhìn thấy được. Không sai được, hình dạng này hoàn toàn là phiên bản phóng đại của quái vật mực. Vừa rồi chúng ta đối phó với 5 con quái vật mực đã chật vật như vậy, mà ở đây lại có nhiều chủng loại, dày đặc toàn bộ. Kích thước còn lớn như vậy, chúng lấy thần lực từ đâu? Đúng vậy, nhiều quái vật như vậy, thần lực từ đâu ra? Lẽ nào hải thần nhanh như vậy đã tấn công rồi sao? Tiểu Triệt hiện giờ ở đâu? Hắn đang ở nhà bế quan tu luyện. Tình hình có biến, đi mời hắn xuất quan đi. Chúng ta cần sức mạnh của hắn để đối phó với cuộc khủng hoảng này. Thông báo cho các hạm đội lập tức tăng cường nhiệm vụ tuần tra tại các vùng biển phụ trách. Rõ. Tên đó làm chuyện ngu ngốc hại chết chính mình, suýt nữa hại cả căn cứ, còn khiến vị trí của Lam Tinh bại lộ ngay trước mắt kẻ địch. Chiến tranh đã đến sớm hơn dự kiến. Mau nhảy, thuyền bị gió nước rồi, không đi là không kịp nữa. Quái vật, có quái vật. Quả không hổ là vùng đất trời ban, có nhiều nhân loại như vậy. Không được ăn, giữ lại tất cả mọi người cho ta, phải bắt sống. Chúng ta cần thêm nhiều tín đồ. Chỉ khi họ thành kính tín ngưỡng Ngô Vương mới có thể nhanh chóng giáng lâm, thống trị vùng biển này. Gọi trung tâm chỉ huy, báo cáo khẩn, chúng ta đến muộn rồi, mục tiêu em là đã đến hậu phương rồi. Đây là trung tâm chỉ huy, báo cáo cho biết, mục tiêu rất có thể đã đến chỗ các anh rồi. Nhận lệnh, không phải có thể, mà là chúng đã đến rồi. Con mực chết tiệt này, mau thả ta ra, ta nhất định sẽ băm ngươi ra nướng, xin cho cá cho chó ăn. Có bản lĩnh thì ngươi xuống đây, mau thả lão tử ra, nghe thấy không? Khí tức vô cùng nồng đậm. Ta cảm nhận được khí tức của nhân loại. Chúng ta đi về phía đó, tăng tốc tiến lên. Không hay rồi tư lệnh, mục tiêu đang tiếp cận với tốc độ cao. Theo tốc độ di chuyển hiện tại, dự kiến sẽ sớm tấn công bờ biển Đông Hải. Xin tư lệnh hạ lệnh. Khốn kiếp. Vào lúc này, tình hình khẩn cấp, không thể để chúng tiếp tục đến gần. Tiền tuyến lập tức áp dụng mọi biện pháp tác chiến. Gọi, hạm đội khu trục được phép áp dụng mọi biện pháp, nhất định phải cầm chân địch trước khi triển khai xong phòng ngự. Tiểu đội 1, triệu tập sát thần quân đến bờ biển Đông Hải, triển khai tuyến phòng thủ. Vâng, nhận lệnh. Lập tức vào trạng thái báo động chiến đấu cấp 1. Pháo chính khu trục hạm đã sẵn sàng. Mục tiêu khóa chặt, xin lệnh bắn. Khai hỏa. Toàn bộ trúng đích, nhưng tấn công vô hiệu. Khốn kiếp. Phóng ngư lôi. Bắn. Không hay, sinh vật lạ này đang tiếp cận nhanh chóng. Bẻ lái sang trái hết cỡ, tránh cho ta. Không được, không kịp nữa rồi. Mệnh lệnh cuối cùng, toàn bộ nhắm bắn. Hỏa lực tối đa. Hạm trưởng, khốn kiếp. Lão tử liều mạng với ngươi, toàn bộ nhắm bắn. Nhân loại thú vị và ngu ngốc. Sự phản kháng vô nghĩa này thật nực cười. Lam Tinh nhỏ bé, cố nhiên dễ dàng chiếm được. Vũ khí thông thường vô dụng, vũ khí hạng nặng cũng không có tác dụng với chúng. Thông báo cho Tiểu Triệt đến chưa? Vẫn chưa liên lạc được. Chuyện gì vậy? Người của chúng ta không tìm thấy hắn. Hắn cứ như thể biến mất vậy. Tăng cường nhân lực, tiếp tục tìm. Cho dù lật tung cả Giang Châu, cũng phải mời hắn đến. Rõ.
Ta hỏi ngươi, có phục không? Không phục, ta không phục. Trói ta làm gì? Đợi đã, ngươi muốn làm gì? Ta hỏi ngươi, có phục không? Không phục, ta không phục. Trói ta làm gì? Đợi đã, ngươi muốn làm gì? Đại chiến hơn 300 ngày, cuối cùng cũng thắng được một lần. Dừng tay. Tiêu diệt Na Cha thành công. Điểm thuộc tính cộng 0. Không. Không. Chuyện gì vậy? Ngươi đang lười biếng à? Ngay cả điểm thuộc tính cũng không muốn cộng. Không phải không muốn cộng, mà là cấp độ của ký chủ đã đạt đến giới hạn. Ký chủ cần mở tầng trời tiếp theo mới có thể tiếp tục huấn luyện nâng cấp. Tầng trời tiếp theo. Đúng vậy. Thấy con khỉ đá đó không? Chỉ cần bắt tay với nó, để nó cảm nhận được khí thế và năng lượng mạnh hơn nó sẽ mở tầng trời thứ 2 cho ngươi. Nếu không sẽ mãi kẹt ở tầng trời thứ nhất, cho đến khi ngươi ở thế giới bên ngoài tích lũy đủ tư cách mới có thể mở. Chỉ là một con khỉ đá nhỏ bé. Vậy ta sẽ đại phát từ bi, cho ngươi thấy sức mạnh cường đại trong cơ thể ta. Đến đây, mở tầng trời thứ 2. Con khỉ chết tiệt. Hệ thống, mở Nam Thiên Môn cho ta. Tạm thời không đủ tư cách, các người chắc chắn là một phe. Lão tử sẽ xé xác các ngươi. Tìm thấy rồi, hắn ở đây. Khai hỏa, tăng cường hỏa lực, trận hải thú bên ngoài trường thành thép. Tuyệt đối không để chúng vượt qua tuyến này. Không hay, trường thành thép sắp bị đâm vỡ rồi. Chặn lại, tăng cường hỏa lực. Không được, cứ thế này mãi không hết, căn bản không giết hết được. Là cá voi đang liên tục mở rộng khoảng trống trên tường thành, phải tìm cách ngăn nó lại mới được. Nếu không lũ quái vật bên ngoài tường thành tràn vào thì nguy to rồi. Con quái đó giao cho ta, các người giữ vững ở đây. Một con ruồi cũng không được để chúng bay qua. Không vấn đề. Lũ rác rưởi, nơi này cấm thông hành. Sao lại đứng nghĩ ở ngoài đó không chịu vào? Đã nói là phải nhanh chóng đổ bộ cơ mà. Để ta xem. Tên lười biếng nào đây? Lại dám. Thâm nguyên xúc tu. Thiên cơ biến. Ngươi dám làm ta bị thương. Ngươi nhất định phải trả giá. Hải thần chi nộ. Toàn phòng cướp. Mang phải khí trưởng. Và yêu liên phá. Đây là hậu phương đã giải quyết xong. Mọi người, nơi này giao cho chúng tôi giữ. Con mực bay trên trời kia, giao cho người đó. Hiện tại Lưu Kiến Hôi, không biết tự lượng sức, lên hết cho ta. Vậy, phía sau giao cho các ngươi, không vấn đề. Hiện tại, nạp mạng đi. Tử thần liên đao. Cho một miếng, bây giờ không phải lúc ăn dưa hấu đâu. Thần giáng sớm hơn dự kiến, nên xin hãy mau đi cùng tôi. Sao bây giờ cậu mới nói? Cậu không cho tôi cơ hội nói mà. Cuối cùng cũng giải quyết xong. Thành công rồi.
Đây là... Đây là... Thần, là thần. Thần thật sự giáng lâm rồi. Thần minh phù hộ, ta thật sự đã giết ta, lũ ngốc. Các ngươi mau nhìn cho rõ. Đó chỉ là ác quỷ đội đốt thần thôi. Mùi vị của tín ngưỡng. Chặn hắn lại. Chuẩn bị phóng tên lửa chiến lược. 5, 4, 3, 2, 1. Phóng. Thần kích diệu trảm. Phát hiện năng lượng lạ. Toàn bộ thuyền viên chú ý. Khẩn cấp lặn xuống. Cái quái gì vậy? Lại dám phá hủy trường thành thép. Hỏng rồi, không tránh được. Vô cực trảm. Ngày này, cuối cùng cũng đến rồi. Chỉ là sớm hơn rất nhiều. Mau nhìn kìa, trời đỏ rực rồi. Trời ơi, thật đáng sợ. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Lẽ nào đây là thần minh giáng lâm mà quốc tọa nói? Không thể nào. Thần minh thật sự giáng lâm rồi. Thông báo, thần minh đã giáng lâm. Để đảm bảo an toàn tính mạng cho toàn thể giáo viên học sinh, tất cả các lớp trong những ngày tới tạm thời nghỉ. Yêu cầu toàn thể giáo viên học sinh không được ra ngoài, đảm bảo an toàn cho bản thân. Ca. Có thần lực này, trăm năm sau, ngươi có lẽ có thể cùng ta một trận. Nhưng bây giờ, không thể nào. Đây là thần sao? Ngay cả bom hạt nhân cũng không diệt được. Vừa rồi suýt nữa tiêu diệt cả nhóm chúng ta. Hải thần chi nộ. Cẩn thận. Đang ở chiến trường mà ngần người ra làm gì? Ngươi không muốn sống nữa à? Đây không còn là trận chiến mà các ngươi có thể xen vào nữa rồi. Muốn sống sót, tất cả lui xuống cho ta. Biết rồi. Cảm giác như hắn đã biến thành một người khác vậy. Yêu ma nhà ngươi, đừng có mà ngang ngược. Mau chịu trói. Ngươi là ai? Tại sao trên người ngươi ta lại cảm nhận được một luồng khí tức quen thuộc đáng ghét? Ta là Nacha. Hôm nay nhất định phải bắt người tên yêu quái này. May quá, kịp thời đến rồi. Thần minh phương Đông. Ta còn tưởng chúng đã chết hết rồi. Không ngờ còn sót lại người tên tàn dư này. Tìm chết. Ta là Nacha. Hôm nay nhất định phải bắt người tên yêu quái này. May quá, kịp thời đến rồi. Thần minh phương Đông. Ta còn tưởng chúng đã chết hết rồi. Không ngờ còn sót lại người tên tàn dư này. Tìm chết. Ăn của ta một thương. Lũ kiến hôi không biết sống chết. Thần minh phương Đông cũng chỉ đến thế mà thôi. Chỉ biết trốn tránh. Poseidon cũng chỉ có vậy. Chẳng qua chỉ là hư danh mà thôi. Động tác quá chậm.
Hỏa, phá phong bát đao. Đừng nói, tuy có hơi ngốc một chút, nhưng quả thật rất lì đòn. Quá lớn, muốn hoàn toàn phá hủy là không thể. Phải đánh trúng điểm yếu của hắn. Phiền như rồi vậy. Vạn lãng bài kích. Hải náo long vong. Định. Lần này không động đậy được nữa rồi nhé. Tìm thấy cốt lõi rồi. Sự kết hợp hoàn hảo giữa sức mạnh và kỹ thuật. Mỗi cú ném đều là một tầm cao mới. Đi. Thắng rồi, anh Di Đà Phật. Càn khôn chưa định. Cảnh báo, năng lượng thần ma gần đó vẫn đang tăng mạnh. Kẻ địch vô cùng nguy hiểm. Ngươi, rất tốt. Đã ép ta đến mức này. Ta thừa nhận, ngươi quả thật có chút thực lực. Nhưng cũng chỉ đến đây thôi. Hôm nay ngươi phải chết ở đây. Nói khoác ai mà không biết. Vậy thì thử xem. Nhanh quá. Khí thế kiêu ngạo lúc nãy đâu rồi? Không còn vũ khí. Xem ngươi đánh thế nào. Hải thần cốt. Lâm giả, nhưng thiên địa sở tại, ngộ vạn vật bản lai, nhân như kỳ trung giọt đan tài trí. Lâm giả, cảm ngộ thiên địa, cảm ngộ tự nhiên, cảm ngộ chân tùy của ta ở trong đó. Lại có thể tránh được nhiều đòn tấn công của ta như vậy. Có ý thức chiến đấu như vậy. Rất tốt. Tiếc là cảnh giới hiện tại của ngươi quá thấp. Cảnh giới hiện tại của ngươi quá thấp. Chết đi, con kiến hôi. Hải thần chi nộ. Đội trưởng. Võ thần lĩnh vực 2. Đây là chuyện gì vậy? Bây giờ là ngươi không có vũ khí rồi. Trong võ thần lĩnh vực của ta, sức mạnh của ta có thể tăng lên gấp 2 lần trở lên. Còn ngươi, kẻ bị mắc kẹt, chỉ có thể phát huy 3 phần thực lực. Lại dám với tu vi hiện tại mở ra không gian của riêng mình. Người này có tiềm lực như vậy, tuyệt đối không thể giữ lại. Chết cho ta. Kia là cái gì? Đã xảy ra chuyện gì? Lẽ nào muốn đồng quy vu tận? Không thể nào. Các ngươi ở đây đợi, ta qua đó xem. Được, vậy ngươi cẩn thận. Hắn hình như không thích ta lắm. Khi nào? Cần gì phải kinh ngạc như vậy? Ngươi không phải là thần sao? Quên nói cho người biết, võ thần đao mới là vũ khí của ta. Là thần mà ngươi chỉ biết trốn tránh sao? Tên nhóc thối, ngươi đang coi thường ai vậy? Đây chính là thần linh sao? Ta đại diện cho nhân loại, sẽ phán xét ngươi. Chuyện này không thể nào. Chúc mừng ngươi lần đầu tiêu diệt Pasadon, nhận được 1 vạn điểm thuộc tính. Bao nhiêu? 1 vạn điểm. Trước kia một con quái được có 1 điểm lão từ đây giết cả buổi. Tên thần này lại được hẳn 1 vạn điểm. Đang hấp thụ thần ma lực của Pasadon. Ma tinh. Cửu trùng thiên đình, trùng thiên thứ 2 tiện thiên. Tiến độ mở là 50%. Xem ra ta lại gần thêm một bước tới ngày nghiền nát con khỉ đó rồi. Giao chiến với thần minh thực thụ mới là cách thắng cấp đúng đắn. Các ngươi mau nhìn lên trời. Bầu trời dần xanh trở lại. Thật vậy kìa, lẽ nào chúng ta thắng rồi sao? Tốt quá rồi, thần linh bị đánh bại rồi, chúng ta vẫn còn sống. Vạn tuế. A Triệt, ngươi có nghe thấy ta nói không? A Triệt.
Tốt quá rồi, ngươi không sao. Bọn họ nói ngươi và Hải Thần đồng quy vu tận rồi. Ngươi dọa chết ta rồi. Nghẹt thở, không thở nổi rồi. Quả là ân ái mặn nồng, trẻ con không được nhìn. Ta chỉ là không cao thôi. Anh Di Đà Phật. Ngươi cũng có thứ này. Cũng. Ta cũng có mấy trăm viên, nhưng mà nhiều nhất là... Ngươi nhìn đằng kia. Sao thoáng cái đã bị lép vế rồi. Hải Thần này kém quá. Chẳng có chút khí thế nào. Giết tay sai mà chỉ rớt ra 1 đồng vàng. Một hơi đã nuốt xong rồi. Chúc mừng đàn đàn tiến hóa. Lợi hại thật nha, còn biết tiến hóa nữa. Cái quái gì vậy? Sao lại còn tiến hóa nữa chứ? Ngươi là Pikachu chắc. Nó bơ ngươi kìa. Sao lại thế này? Vương, lại thất bại rồi. Ngươi tỉnh táo lại đi. Bây giờ không phải lúc ngươi chán nản đâu. Ngươi nói đúng. Đáng tiếc thay, với loài sinh vật hạ đẳng như nhân loại, tuyệt đối không thể ngờ rằng vương của ta còn có thể phục sinh. Trong nhân loại lại có nhân vật thiên tài đến thế. Phải mau chóng mang tin tức này về mới được. Giờ không còn lo tranh công nữa rồi. Phải mau để các thần vương khác đến chi viện. Đi, ngươi mau mang tin tức về. Không còn ngươi ra lệnh cho ta. Đợi thần vương phục sinh trở lại, chúng ta chỉnh đốn lại hàng ngũ. Đến lúc đó tập hợp đại quân, hướng Lam Tinh phát động tổng tấn công. Nhất định sẽ rửa sạch mối nhục xưa. Nhiều thần vương như vậy đối đầu với mấy tỷ nhân loại, lợi thế thuộc về ta. Cá hề ở đâu ra thế này? Chỉ bằng ngươi, nhỏ bé thế này mà cũng muốn nuốt ta, coi chừng bội thực mà chết. Nếu đã tự dâng mình tới cửa, ta vừa hay bay một quãng đường dài đến đây. Cũng đói rồi, vậy lấy ngươi lót dạ vậy. Thiên cơ biến. Mọi người đừng sợ, chúng tôi đến để cứu các vị. Các vị giờ đã an toàn rồi. An toàn rồi. Xin nhắc lại, các vị đã an toàn rồi. Mẹ ơi, chúng ta được cứu rồi sao? Tốt quá rồi. Dọa chết ta rồi. Không sao nữa rồi, không sao nữa. Ta muốn về nhà. Mỹ nữ, ta muốn gia nhập cùng các người. Lần này dưới biển bùng phát nhiều hải thủ biến dị như vậy, muốn dọn dẹp sạch sẽ, e rằng là một quá trình dài. Vâng, chiến thần đại nhân, mối đe dọa lớn nhất hiện nay, hải thần Tosanen đã bị ngài đánh bại. Những thứ còn lại chỉ là chút phiền phức nhỏ. Cứ giao cho chúng tôi là được. Ta vẫn thích dáng vẻ kiêu căng bất tuân trước kia của ngươi hơn. Hóa ra tên hề lại chính là bản thân ta. Ngươi đi đâu vậy? Còn biết đường về à? Đây là bước vào giai đoạn trưởng thành rồi. Cảm giác người nặng hơn rồi đó. Thần kích diệu trảm. Chiến thần đại nhân, ngài sao vậy? Đừng qua đây. Chiến thần đại nhân. Chiến thần đại nhân. Triệt ca, đội trưởng, tiểu triệt. Thần ma là bất tử bất diệt. Mau nhìn, kia là cái gì? Ống nhiễm cao độ, ống nhiễm cao độ. Ký chủ sinh mệnh nguy kịch, xin lập tức áp dụng biện pháp. A Triệt, ngươi có nghe ta nói không? Rốt cuộc là chuyện gì thế này? Xung quanh thì cũng lầy vậy. Nguy hiểm, nơi này rất nguy hiểm. Mau để những người khác rời khỏi đây. Giải tán đám đông, phong tỏa hiện trường. Tiếp cận có trật tự, lập tức bắt giữ. Rõ. Tất cả lùi lại, không được đến gần. Những người này là ai? Hẳn là
Đội quân đặc trùng chuyên thi hành nhiệm vụ tuyệt mật trong truyền thuyết, mật danh chiến tuyến. Mạc, sao ngươi biết? Bắt giữ thành công. Đó là Hải Thần. Hắn phục sinh rồi. Trong lời đồn, các thành viên của chiến thượng bộ đội đều là những anh hùng vô danh. Thân phận của họ bí ẩn nhưng lại vô cùng dũng mãnh thiện chiến. Hôm nay may mắn được diện kiến, quả nhiên danh bất hư truyền. Ngay cả thần cũng bắt được. Thật khiến người ta chấn động. Coi lại ngươi phe nào đi, chiến thần của chúng ta mới là lợi hại nhất. Mà một khi thông tin thân phận của họ bị công khai, thường có nghĩa là họ đã hy sinh rồi. Ngươi đừng có tăng trí khí người khác, diệt đi phong của mình. Ngươi không liên quan, mau rời đi, nơi này không còn việc của các ngươi. Tiếp theo, cứ giao cho bọn ta. Thằng nhãi kia, đó là đội trưởng của bọn ta đó. Bớt giận. Đội trưởng, ai triệt tỉnh rồi, ngươi cảm thấy thế nào? Những người khác không được lại gần. Người bị thương lập tức đưa đến bệnh viện cứu chữa. Sao lại ngất nữa rồi? A Triệt. Di hàng xóm nói, Trương thông báo ngày mai đi học lại bình thường rồi. Chuẩn bị sách vở cho ngày mai đi học. Ngày mai là thứ hai. Học tiết toán, còn có ngữ văn. Không biết đã ngủ thiếp đi từ lúc nào. Đã lâu không gặp, thứ này chính là hơi thở của tự do. Sách là cuốn sách trong mơ. Chẳng lẽ mình lại đang mơ sao? Cuốn sách trong mơ thật sự xuất hiện rồi. Xem trong sách có gì nào. Viết cái gì thế này? Sao một chữ cũng không hiểu vậy nè? Đây là số không? Nhược quá. Bảo Tiểu tỷ tỷ, cuốn sách này vừa cử động, nó còn biết cười nữa. Sách. Em nói cuốn sách này vừa cử động, còn biết cười. Đây chính là sự ngây thơ sao? Thôi đừng quan tâm sách gì nữa, chị đưa em đi thăm Kaka. Hành lý chị xếp cho em, đi vài ngày. Được. Bệnh viện mà. Đúng vậy, nơi này chính là bệnh viện tốt nhất Kinh Châu. Kinh gì? Châu gì? Kinh Châu nào? Sao mình lại về đây rồi? Trên đó viết rằng chúc anh hùng mau chóng bình phục. Cái này cũng khoa trương quá rồi. Lại thêm một người tặng hoa. Bác sĩ Ba, còn bệnh nhân của ngươi đi, ta dọn dẹp mệt lắm. Lại chặn hết lối đi rồi. Xin lỗi, vất vả cho ngài thu dọn rồi. Rốt cuộc là đại anh hùng nào thế này, tặng nhiều hoa vậy? Cái này ngài không hiểu rồi. Bác sĩ Ba phổ cập cho ngài nhé. Người này ấy à, đã cứu cả thế giới. Đáng tiếc. Kaka, đợi đã, Bảo, không được đến gần. Xung quanh đây bố trí đầy thiết bị phòng ma, đến gần sẽ ảnh hưởng đến Kaka của em. Bác sĩ Ba, đội trưởng của chúng tôi vẫn chưa tỉnh sao? Với tình hình hiện tại thì chúng ta ra ngoài nói chuyện. Được. Kaka anh ấy sao rồi? Đội trưởng vì cứu mọi người đã chiến đấu liên tục, mệt quá rồi. Giờ cần nghỉ ngơi. Đợi nghỉ ngơi khỏe lại, hắn sẽ tỉnh thôi. Bảo, trước tiên ở đây với Kaka nhé. Vâng. Bác sĩ Ba, mời ngài nói. Thật ra cô không cần lo lắng quá, bệnh nhân không có gì đáng ngại, hẳn là sẽ sớm tỉnh lại thôi. Vậy sao? Vậy thì tốt rồi. Nhưng vẻ mặt của ngài trông không giống như không có chuyện gì. Xa quá rồi, chẳng nghe rõ là đang nói cái gì. Nhưng mà vẻ mặt của bác sĩ trông đáng sợ quá. Chẳng lẽ Kaka rốt cuộc làm sao rồi? Từ bỏ Bảo lại một mình. Bảo không muốn lúc nào cũng chạy sang nhà dì hàng xóm. Bảo muốn ăn cơm Kaka nấu cơm. Ơn cứu mạng à, thân thể quý báu của ta sẽ bị ngâm nát mất. Các ngươi đến làm gì? Ta có giấy phép vào. Ngươi muốn chống lệnh sao? Trong cuộc chiến lần này được chính thức thăng cấp. Mặc Trung úy, không nói rõ ràng, không thể để các ngươi vào.
Ta làm gì? Không cần giải thích với ngươi. Đợi ngươi đủ thẩm quyền rồi hãy nói. Trung úy, mau tránh ra, ta phải lập tức giết hắn. Ngươi nói gì? Có người đến, ngươi muốn giết ai? Bọn họ muốn giết Kaka. Làm sao đây? Mình phải cứu Kaka thế nào? Ta sắp không thở nổi nữa rồi. Báo cáo, gần đây xuất hiện một luồng năng lượng cực lớn. Ngươi nói gì? Một luồng năng lượng lớn đến vậy, một khi mất kiểm soát thì không kịp nữa. Tránh ra, còn không tránh ra, ta không khách sáo nữa đâu. Đến đây, xem ai không khách sáo. Thiên cơ biến. Ta nói lần cuối. Tránh ra. Chẳng lẽ ngươi muốn tất cả mọi người cùng chết sao? Muốn qua thì bước qua xác ta trước. Đây là người tự tìm lấy. Đừng tưởng ta không dám nổ súng. Bắn đi, bắn thì bắn. Ai sợ ai, ngươi bắn đi. Tất cả dừng tay cho ta. Không được giết Kaka của ta. Nguy cơ đã giải trừ, nguy cơ đã giải trừ. Đã thành công thanh trừ nguồn ông nhiễm thần ma lực trong cơ thể ký chủ. Các người đang làm gì vậy? Kaka. Tên này tỉnh dậy từ lúc nào? Hắn hẳn là không phát hiện ra sự tồn tại của mình chứ. Chuyện gì vậy? Bọn họ muốn giết anh. Vô chủ chi thư, cuốn sách duy nhất ghi lại toàn bộ chân lý của vũ trụ. Chân thực chi thư, không thể nhận chủ, không thể tiêu diệt, không thể giải mã hoàn toàn. Ai muốn giết hắn? Đương nhiên là ngươi. Ta? Tại sao ta lại muốn giết hắn? Chuyện đó phải hỏi ngươi. Xem ra trong chuyện này có chút hiểu lầm. Tiểu Triệt rất an toàn, không ai muốn giết cậu ấy cả. Đằng xa, ngươi nói rõ mọi chuyện đi. Là Hải Thần. Hắn sắp mất kiểm soát rồi, phải mau chóng giết hắn. Đồng tử, vân tay, mật mã, 3 lớp kiểm tra chính xác. Hoan nghênh quốc tọa Giá Lâm. Kaka, có người đến. Đúng vậy, hôm nay có nhiều người đến thật. Poseidon. Các vị đến rồi. Tình hình không mấy lạc quan. Các chỉ số cơ thể của Hải Thần ngày càng hoạt động mạnh. Chỉ dựa vào mấy sợi xích này không khống chế được bao lâu. Đáng tiếc lần trước để cuốn sách đó chạy thoát mất rồi. Sách gì? Một cuốn sách trong truyền thuyết. Nói đến là Phong Thần chi thư. Phong Thần. Đúng vậy, gần đây vừa bắt được, lại bị nó trốn thoát rồi. Giờ không rõ tung tích. Thiết bị chống đằng kia chính là chuẩn bị cho cuốn sách đó. Từ khi thần minh xuất hiện, cả nước trên dưới đều tìm kiếm phương pháp giải quyết triệt để việc thần minh xâm nhập. Tiền Mẫn Cường viện sĩ thông qua nghiên cứu giải mã một trang trong Phong Thần chi thư này, đã chế tạo ra thiết bị này. Đã có thể giam cầm thần minh rồi. Hiện tại chỉ mới khống chế được thần minh. Đợi khi có được Phong Thần chi thư hoàn chỉnh mới có thể thực sự tiêu diệt thần. Nếu đã vậy, còn tìm đội trưởng của chúng tôi làm gì? Thì ra là vậy. Đây chính là lý do người đưa chúng tôi tới đây. Vẫn là người thông minh. Ta hình như hiểu rồi. Khẩn cấp đóng tất cả cửa ra vào. Khẩn cấp đóng tất cả cửa ra vào. Ta hình như cũng hiểu rồi. Đúng vậy. Cho nên thực tế, thứ chúng ta thực sự cần, thực sự nhắm đến là ngươi. Bắt lấy nó. Không ngờ ta lại bại lộ nhanh như vậy. Đáng tiếc. Các người bắt. Khẩn cấp đóng tất cả cửa ra vào. Khẩn cấp đóng tất cả cửa ra vào. Ta hình như cũng hiểu rồi. Đúng vậy. Cho nên thực tế, thứ chúng ta thực sự cần, thực sự nhắm đến là ngươi. Bắt lấy nó. Không ngờ ta lại bại lộ nhanh như vậy. Đáng tiếc. Các người bắt. Chính là lúc này, mở thiết bị. Thành công rồi. Thế giới của Nhiên là một gánh hát tạp kỹ. Chân thực chi thư này của thực sai một chút. Tuyệt đối không sai. Đây là khí tức của Thiên Thần chi thư. Vô cực trảm. Không ai cai thói. Đánh lén vậy. Các thành viên tiểu đội, nhiệm vụ hoàn thành, rút quân. Cảm ơn mọi người đã phối hợp giúp đỡ. Kế hoạch phi hùng lần này đã hoàn thành thuận lợi. E rằng vẫn chưa hoàn thành đâu. Ngươi đang nghi ngờ ta? Đồng chí Tiểu Triệt, ta biết ngươi đã tiên đoán được sự xuất hiện của Hải Thần, còn đẩy lui được Hải Thần. Nhưng thần minh
Hải thần thực sự không phải là thứ ngươi có thể dễ dàng đối phó đâu. Hiểu chưa? Tiếp theo, xin hãy giao cho chúng tôi. Đứa trẻ này lại bắt đầu rồi. Ngươi có muốn xem sau lưng trước không? Sau lưng ta. Đâu? Tên đó trốn thoát rồi. Dịch chuyển tức thời vẫn chưa dùng được, nhưng chỉ dựa vào 2 chân cũng phải chạy trốn. Không tốt, quái vật chạy ra hết rồi. Toàn thể thành viên vào vị trí. Một con cũng không được để thoát. Rõ. Đội đặc chủng chiến tượng đã sẵn sàng. Trước tiên ăn con nhỏ nhất. Bảo, phòng ngự, kích hoạt. Đây là... Được lắm, muội. Thật lợi hại. Thứ quái quỷ gì đây? Không ra được. Bắt được ngươi rồi. Thả ta ra, mau thả ta đi. Khốn kiếp. Không ngờ, tiểu nha đầu này còn lợi hại hơn cả tên không dám lộ mặt kia. Ai chửi ta đó? Ở đây. Tiêu rồi. Bị phát hiện rồi. Đang xả loạn vũ. Kích hoạt năng lượng trang bị, cẩn thận đề phòng, chuẩn bị bắt giữ. Rõ. Đồng chí Tiểu Triệt, mau đưa Quốc Tọa và viện sĩ rời đi, ta ở lại chặn hậu. Nhớ kỹ, nhất định phải bảo vệ tốt bọn họ. Được, lối này. Các người đi cũng nhanh quá rồi. Thật sự không ở lại cùng ta chiến đấu sao? Đừng hòng trốn. Không được, đội trưởng, xích này năng lượng không đủ. Khốn kiếp, vừa rồi không phải đã hấp thụ cuốn sách đó sao? Sao lại thế này? Vũ khí mới nhất ta nghiên cứu ra, lẽ nào vô dụng sao? Sức mạnh của ta không phải người thường có thể khống chế đâu. Sao lại thế này? Vũ khí mới nhất ta nghiên cứu ra, lẽ nào vô dụng sao? Sức mạnh của ta không phải người thường có thể khống chế đâu. Sao vậy, đội trưởng? Các người đi trước đi, nếu không khống chế được hắn, để hắn chạy ra ngoài sẽ rất nguy hiểm. Tiểu ngươi bảo vệ tốt mọi người. Bảo, em đứng lại. Đây là... Hắn ta sẽ chết mất. Nói bậy. Trẻ con không được quá bạo lực. Hắn ở bên trong. Chào. Dẫn rằng căm ghét lũ người bắt ta là thế, nhưng còn ghét hơn là cái đĩa hải sản đáng nguyền rủa kia. Vậy, ta miễn cưỡng giúp ngươi một tay vậy. Thật sao? Giúp thế nào? Vừa bị tên thần vương đó phát hiện. Nếu đã phát hiện tung tích của ta, vậy thì không thể để hắn sống. Tiểu nha đầu này cảm giác có thể lợi dụng một chút. Nhóc con, ngươi có tin vào ánh sáng không? Bất kể có tin hay không, sau này ngươi đều sẽ tin vào ánh sáng. Ta hình như đọc hiểu được chữ trên sách rồi. Ông nhiễm cao độ, ký chủ sinh mệnh nguy kịch, xin lập tức áp dụng biện pháp vô cực chảm. Tiêu diệt thành công hải thần, điểm thuộc tính cộng 1 vạn. Lần thứ 7 rồi. Ảnh chiếu đa chiều, không thể tấn công. Hải thần này đúng là tiểu cường đánh không chết. Chết bao nhiêu lần cũng có thể phục sinh. Còn cả cảnh báo hệ thống đỏ rực trên đầu này nữa. Cơ thể đang ngày càng yếu đi. Thể lực của ta sắp cạn kiệt rồi. Hết cách rồi. Đến lúc này chỉ có thể dùng đến chút gia tài ít ỏi cuối cùng thôi. Hệ thống, ký chủ, tôi đây. Cộng thêm 1 vạn điểm thuộc tính vừa nhận được, tổng cộng còn lại chút ít 7 vạn điểm thuộc tính. Tốt, tất cả đều cộng. Kia là cái gì? Kaka, em đến giúp anh. Sao lại thế này? Là giọng của muội muội. Đâu nhìn tây ngó là sẽ chết đó. Chết đi. Lại là mánh khóe vặt vãnh của nhân loại. Không đúng, đây là thiên thần chi thư thực sự. Vị trí thực sự duy nhất của hải thần đã được xác định. Ký chủ có thể tiến hành tấn công. Lần cuối cùng, chết đi. Vô cực chảm. Không. Thần ma.
là bất tử bất diệt. Ý ngươi là cứu thần vương của các ngươi sao? Không cần thiết nữa. Tại sao? Bởi vì thần cách của hắn đã vỡ nát. Hắn đã chết hoàn toàn rồi. Thực ra, thần vực vốn thuộc về hải thần, giờ đã thành vùng đất vô chủ. Vừa rồi, chúng ta đã bàn bạc xong, phân chia thế nào rồi? Thật ra, nhân loại vẫn khá ngu xuẩn, dám khinh nhờn thần uy. Lúc này không phải nên giáng thần phạt sao? Sushi đại nhân kính mến, không vội, đợi chuyện bên này kết thúc, ta cũng như các ngươi tự nhiên sẽ không tha cho bọn chúng. 10 ngày đủ rồi chứ? Giáng thần phạt xuống Lan Tinh, mà chúng ta cũng sẽ phối hợp. Vậy thì 10 ngày sau sẽ giáng thần phạt xuống Lan Tinh.请神降临。 Bình thường chỉ có thể để thiên sứ nhị dực cấp giáng lâm, lúc tốt thì là thiên sứ tứ dực cấp trung. Không ngờ lần này xuất hiện lại là xí thiên sứ lục dực cấp cao. Quả thực không dám tin. Ta có thể cảm nhận được ở đây các vị trong lòng đối với đức tin vô thần thành kính nồng cháy và mãnh liệt. Xin hãy cho ta thêm tình yêu. Chói mắt quá. Đây là để thực hiện giáng lâm tại Lan Tinh, đành phải tạm thời phong ấn một phần thần lực. Đây không phải giáng lâm thường, đây là thần tích. Bẩm báo thần sứ, từ sau thất bại trong hành động ở Giang Châu lần trước, chúng tôi đã bắt đầu lại từ thành phố Lục Đằng, thu hút được lượng lớn tín đồ. Giáng thần hộ của chúng ta đang dần phát triển lớn mạnh. Ngươi làm rất tốt, ta sẽ ban cho ngươi thêm sức mạnh. Quang chi tuyến phố. Cảm tạ thần sứ, ta cảm thấy hiện tại ta tràn đầy sức mạnh. Các tín đồ thành kính, ta ở đây giáng thần dụ. Ngay lập tức tiến về phía bắc. 10 ngày sau, Kinh Châu sẽ giáng thần phạt. Tín ngưỡng ô thần, cột rửa tội lỗi, thần phạt sắp đến. Miễn chịu khổ ải, khải minh chi khắc đã đến. Ta quy tâm tín thần, thánh linh cùng ta đồng tại. Ta đem sinh mệnh cùng vinh quang hiến cho tín ngưỡng. Giờ khắc này như thế, cho đến vĩnh hằng. Thời hạn của người đến đây là hết. Cảm ơn người đã cống hiến cho Lý gia. Biểu ca, ta mang thiết bị ma tinh đến rồi. Nhanh vậy đã tiêu diệt quái vật rồi sao? Không phải bảo người canh ở ngoài sao? Ở ngoài chán lắm. Biểu ca ngươi xem, phản ứng này tuyệt đối không sai. Cấm vật xuất hiện rồi, cấm vật xuất hiện rồi. Ta đi mang nó về ngay. Đợi đã, lần này ta đi cùng ngươi. Em nói là cuốn sách đó dịch chuyển tức thời chạy mất rồi. Nó cứu xong chúng ta, tháo đầu xuống, miệng thì hét gì đó. Mực sao cay, làm tốt lắm. Hải thần chết rồi, như vậy sẽ không còn hậu hoạn nữa. Kỹ năng chiến đấu dùng hết rồi, nhưng mà dịch chuyển tức thời dùng được rồi. Tạm biệt các vị nha, tạm biệt tiểu nha đầu, tạm biệt con rắn lười biếng. Rồi sau đó nó vèo một cái biến mất. Ngay cả lá chắn phòng hộ cũng không cản được. Không hổ là chân thực chi thư, xem ra cũng có chút thủ đoạn. Nếu đã như vậy, vậy thì hết cách rồi. Nhưng mà cuối cùng chúng ta nhất định sẽ tìm được nó. Tiền lão, ngài sao vậy? Tôi không sao, tôi vẫn ổn. Mau đỡ tôi dậy, tôi có thể. Chỗ nào giống không sao chứ? Biết đâu là bị thương lúc rút lui vừa rồi.
Cũng có thể là bị kinh sợ. Mau gọi xe cứu thương. Đây chính là bệnh viện. Trước tiên đưa người vào phòng bệnh để bác sĩ kiểm tra. Gì mà phong thần chi thư, thiên thần chi thư, quái vật cổ xưa, chân thực chi thư. Sai. Ta là tự do chi thư. Nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất. Trốn ở đây chắc chắn không ai phát hiện. Buồn ngủ rồi. Ngủ một giấc trước đã. Tiền lão nhập viện rồi, không thể đến tiễn. Quốc tọa đột xuất phải họp, cũng không kịp đến tiễn. Bây giờ để ta tiễn các ngươi rời bệnh viện. Thật lòng mà nói, thật ra ta cũng không muốn tiễn, nhưng hết cách rồi. Quốc tọa trước khi đi đã dặn dò ta nhất định phải đưa người đi an toàn. Đằng xa, ta đột xuất có cuộc họp quan trọng, không thể đi được. Tiểu Triệt vừa xuất viện, phiền ngươi thầy ta đưa hắn đến ngoại ông Kinh Châu nghỉ ngơi vài ngày. Ca, khó có dịp đến đây, chúng ta ra ngoài chơi một vòng rồi về có được không? Không được, một tấc thời gian một tấc vàng khó mua lão gia vui. Lão tử đây bận lắm, ta có hỏi ngươi đâu. Vậy cũng không được, ta còn nhiều nhiệm vụ. Phải mau chóng đưa các ngươi rời đi. Đồ đáng ghét. Sao ngươi có thể nói chuyện với bảo bảo như vậy? Sao vậy, có gì không đúng sao? Đánh một trận đi. Vẽ vòng tròn nguyền rủa ngươi. Không sao, vậy phiền ngươi rồi. Giao cho ta chắc chắn không vấn đề gì. À đúng rồi, vừa rồi. Tiểu Triệt, ta hôm nay đến đây là có một việc muốn nhờ ngươi giúp. Quốc tọa trước khi đi có nói riêng gì với ngươi không? Còn lén đưa thứ gì cho ngươi nữa? Có phải ra cho ngươi nhiệm vụ bí mật gì không? Ngươi đang nói gì vậy? Không muốn nói thì thôi vậy. Ta cũng không muốn nghe lắm. Sau khi về ta sẽ thay mọi người viết báo cáo. Vậy thì cảm ơn thật. Sự kiện lần này kết thúc viên mãn. Nói chung, mặc dù tầm ảnh hưởng của ta khiến Hải Thần run sợ, nhưng sự cống hiến của các tiểu nhân vật các người cũng không thể bỏ qua. Quả nhiên, thế giới này không có ta không được mà. Rõ ràng cuối cùng là nhờ đội trưởng bọn ta mới xử được Hải Thần. Ngươi không thấy sao? Trận ác chiến vừa rồi đúng là sân khấu của một mình ta. Xin lỗi nha, thật sự không thấy. Những con quái vật đó từng con hung dữ như hổ, nhưng trước trí tuệ vô địch và lòng dũng cảm phi thường của ta, chỉ như kiến cỏ bị dễ dàng nghiền nát. Ta nhớ ta thấy là có người nằm bò trên đất, trên đầu còn cắm hoa. Đó là ta đang thiền định. Đừng thấy ta tuy không ra tay mấy lần, nhưng sự tồn tại của ta chính là sự uy hiếp lớn nhất đối với chúng. Mỗi tấc đất trên chiến trường này đều ghi nhờ công hiến vô hình của ta và huyền thoại bất hủ. Cứu mạng, người này nói nhiều quá. Tai nhột quá. Sắp trai rồi. Nói cho cùng, chiến thắng lần này không có ta, sao có thể dễ dàng giành được như vậy? Tên này sao đột nhiên im lặng thế? Thật khiến người ta thấy xa lạ. Sao không đi nữa? Không vội. Vừa rồi ngươi không phải nói có nhiều nhiệm vụ, phải mau chóng hộ tống chúng ta rời đi sao? Gây rồi, lẽ nào vừa rồi chúng ta không khen hắn nên bị đả kích rồi? Còn bóc mẽ nữa. Không vấn đề, chậm trễ một chút cũng không sao. Chủ yếu là không thể phụ lòng nhiệt tình của mọi người. Người này sao lại điên rồi? Đáng sợ quá. Có cần về bệnh viện không? Đến rồi. Hắn ở đây. Có mai phục anh hùng, ánh sáng vĩnh hằng trong lòng chúng tôi. Em yêu anh, xin hãy sinh con với em. Đây là trứng gà, có thể chụp ảnh chung với tôi không? Mọi người, bạn anh hùng ở đây, đừng vội. Từng người một thôi. Chiến thần. Ta lách. Ta né. Ký tên. Đều có, từ từ thôi. Xin hãy ký vào đây. Cái này là không thích hợp. Xin nhường. Chiến thần, về việc đánh bại Hải Thần lần này, xin hỏi, ngài có điều gì muốn nói với mọi người không? Ta... Được rồi, không nhận phỏng vấn. Giọng nói này, sao lại là giọng nữ? Giải tán cả đi, chúng tôi hiện đang có nhiệm vụ. Giờ cũng không phải phỏng vấn ngươi. Đội trưởng chiến tượng, làm ơn đi. Người đã hết thời từ lâu rồi, được không? Ngôi sao mới nổi hàng đầu hiện nay là chiến thần đại nhân của chúng ta. Phỏng vấn một chút thì có sao đâu. Đúng là keo kiệt. Đúng đó, chúng ta khó khăn lắm mới gặp được chiến thần. Đúng đó.
Hết thời. Son môi. Ngươi, lẽ nào? Ngươi vừa rồi, có phải đã nhìn thấy rồi không? Ta không thấy gì cả. Giữa người với người có chút bí mật. Bình thường. Ai tin ngươi chứ? Khốn kiếp. Tại sao ta lại không có một fan nào vậy? Tạm biệt nhé. Anh ấy nói tạm biệt với tôi. Mắt cô nên đi khám rồi. Anh ấy rõ ràng là nói với tôi. Mọi người thật nhiệt tình. Kaka, anh đã nổi tiếng khắp nơi rồi. Có sao? Nổi tiếng cả nước, nổi khắp quốc tế. Ngươi nói luôn là nổi tiếng ra ngoài vũ trụ đi. Đội trưởng, trong khoảng thời gian cậu hôn mê, cậu đã nổi tiếng rồi. Có chuyện đó sao? Thật đó, Kaka của em được yêu thích là điều chắc chắn. Bảo Bảo. Kaka, sao anh lại nhìn em như vậy? Bây giờ là lúc cho em một chút giáo dục yêu thương rồi. Vừa rồi nguy hiểm vậy, em chạy khỏi thang máy làm gì? Kaka cứu. Vậy cũng không được, không có lần sau. Gặp nguy hiểm em cứ trốn đi, còn lại cứ giao cho Kaka, biết chưa? Đưa vũ khí cho em là để phòng thân, không phải để em đánh nhau. Còn cuốn sách không rõ lai lịch đó nữa, sao có thể tùy tiện dùng chứ? Dù Kaka có ngã xuống, còn có mọi người ngã xuống, còn có nhiều người hơn nữa. Đâu cần một đứa trẻ như em ra trận giết địch. Cho tôi cái này, lần sau biết làm thế nào với chứ? Phải trốn, biết chưa? Kaka đáng ghét nhất. Thật là một cảnh tượng ấm áp. Người đông quá, xe không di chuyển được. Có phải tin tức đội trưởng xuất viện hôm nay bị lộ ra ngoài rồi không? Không thể đợi nữa, mau điều trực thăng đến đây cho ta. Các ngươi xuống ở đây đi. Đi thẳng vào trong là đến căn cứ Kinh Châu rồi. Vậy thì tạm biệt. Nhiệm vụ của ta đã hoàn thành. Không có gì bất ngờ, sau này chắc sẽ không gặp lại nữa. Chúng ta đi thôi. Đã xảy ra chuyện gì? Tại sao lại có tiếng nổ? Đằng xa, người của ngươi vừa rồi suýt để hắn trốn thoát. Đây là, sao lại thế này? Còn tốt thủ hạ của ngươi đi, làm việc ẩu như vậy sẽ bị khiếu nại đó. Lần này tiện tay giúp người bắt về rồi. Hôm nay thứ 5, nhớ trả ta 50. Thật là đồ vô dụng mất mặt. Hai người đến khiêng cáng, kéo hắn đi. Mà nói, sao ngươi lại ở đây? Cảm ơn đã mời, ta vừa xuống máy bay. Tối nay ở đây có một cuộc họp khẩn. Tối nay, họp khẩn. Đúng rồi, ngươi cũng phải tham gia. Mấy vị này là... Không thể tiết lộ, chúng tôi đi trước. Ngươi mau nhốt thứ đó vào lồng đi. Lại phải họp sao? Lồng gì chứ? Là thiết bị. Dù sao cũng xem. Đằng xa, nghe nói hắn sẽ đến đó. Thần tượng của ngươi. Thần tượng, tối nay sẽ đến. Chuyện vượt ải, để ngày khác nói vậy. Hôm nay ta đại phát tử bi, đưa các người đến căn cứ Kinh Châu. Nhưng mà, ở đây phải chú ý tuân thủ quy tắc của ta. Nếu không, ta sẽ không gánh tội thay các người đâu. 666, Tuyệt Cú Mèo. Tại sao lại đến đây? Không phải nói đi căn cứ Kinh Châu sao? 666, Tuyệt Cú Mèo. Tại sao lại đến đây? Không phải nói đi căn cứ Kinh Châu sao? 666, đây chẳng qua chỉ là để che mắt thiên hạ. Thật ra, nơi này là một căn cứ bí mật tuyệt đối, không ai tìm được. Chiến thần, ngươi đến rồi. Không thể nào, fan hâm mộ mò đến tận đây rồi. Kaka có fan cuồng theo dõi kìa. Không đúng, mình quan tâm Kaka làm gì chứ? Không thèm để ý đến hắn nữa. Sao ngay cả fan hâm mộ cũng biết nơi tuyệt mật này? Kẻ nào đã làm lộ tin tức? Chỗ này lộ như cái sàng rồi. Ta đã đợi các người rất lâu rồi. Người này có chút quen mắt. Là người sao nhóc? Ngươi thay đồ mới rồi à? Suýt nữa không nhận ra. Là Thục Đạo à? Mặc vào chồng cũng đẹp trai phết. Là phong cách ta thích. Rất vừa vặn phải không? Bộ ngươi đang mặc cũng cần giống bộ này. Ngươi đương nhiên thích rồi. Nói mới nhớ, hình như ta cũng nên mua một bộ. Kaka thích, mình cũng muốn mua. Không đúng, ta muốn mua bộ màu đen, trên đó viết bạo nộ. Đúng rồi, những người khác đâu? Những người khác còn ở lại Đông Hải, dọn dẹp quái vật dưới biển. Lần này cũng là đến giao đồ. Giờ giao xong là phải về, tiếp tục giúp dọn dẹp. Chiến thần, ngươi cứ ở đây trước, cùng phó đội nghỉ ngơi cho khỏe một thời gian. Những việc khác cứ giao cho chúng tôi. Vậy giao cho các ngươi rồi, được thôi.
Vậy thì tôi về trước đây, chú ý an toàn. Ngươi đang tìm gì vậy? Kỳ lạ. Đản đản đâu? Đản đản, nó. Nó ở lại Đông Hải giúp ăn, giúp đánh quái thú. Lần trước ngươi ngất đi, nó ngửi ngươi mấy cái, rồi yên tâm đi đánh quái thú. Cảm giác quái thú ở Đông Hải tiêu diệt hết, nó chắc sẽ muốn về thôi. Vậy thì tạm biệt nhé. Kaka, chúng ta sẽ ở đây trong bao lâu? Chắc khoảng 2-3 ngày. Các người chắc là phải ở đây một thời gian rồi. Tại sao? Còn nhớ cô phóng viên giải trí ngực bự không? Phóng viên ngực bự. Ngực bự. Phóng viên ngực bự. Cô ta sao rồi? Nhớ cũng kỹ ghê nhỉ. Kaka được không đó? Tin tức mới nhất. Tin tức người xuất viện chiều nay được đưa tin xong. Không lâu sau nhà người đã bị bao vây. Xem ra địa chỉ nhà người đã bị lộ ra ngoài rồi. Vì bọn họ đều mặc áo thun trắng, thanh sáo đặc biệt cùng nhiệt, do đó được gọi là virus áo thun trắng. Hiện giờ bọn họ đều đang đợi ở đó. Lúc này về Giang Châu chính là tự chui đầu vào giọng. Chiến thần, người tuyệt nhất. Chiến thần, người mạnh nhất. Đưa tin trực tiếp tường thuật tại hiện trường. Đúng vậy, nơi mọi người đang thấy đây chính là con đường anh hùng đi qua mỗi ngày. Kia là thùng rác mà anh hùng đổ rác mỗi ngày. Chúng ta hãy xem liệu có khả năng có rác do anh hùng vứt không. Trống rỗng rồi. Cư dân mạng đợt này nhanh tay quá. Đáng sợ quá. Tóm lại là vì sự an toàn của các người cứ ở lại đây trước đi. Đừng trách ta không nhắc trước. Nơi này là căn cứ bí mật phòng bị nghiêm ngặt, không có việc gì đừng đi loạn, đặc biệt là buổi tối. Đây là phòng của chúng ta sao? Không ngờ, cũng khá tốt đấy. Mềm quá. Cẩn thận kẻo ngã đó. May mà Tiểu Tiểu đón muội muội đến trước. Nếu không lúc này về nhà cũng phiền phức lắm. Đó là phòng của muội muội. Không biết tại sao luôn có cảm giác không an toàn. Nếu đã trốn thoát khỏi trung tâm Kinh Châu được phong tỏa nghiêm ngặt nhất, vậy thì nhân lúc này trốn đi thôi. Tạm biệt nhé, các vị khán giả kính mến. Trốn thoát hoàn hảo. Tạm biệt nhé, các vị khán giả kính mến. Trốn thoát hoàn hảo. Xem ngươi trốn đi đâu. Vừa mới trốn ra, sao lại có người bắt ta nữa rồi. Ta rõ ràng bay lắt léo như vậy. Tên này rốt cuộc làm sao theo kịp. Tìm thấy ngươi rồi. Thời gian cũng sắp hết rồi. Trò trốn tìm đến đây là kết thúc. Sao hắn cũng có mặt nạ, giống con rắn lười biếng kia. Nói đến rắn lười biếng, lúc đó hắn cũng muốn bắt ta. Trước đó, vì hải thần giáng lâm, thần ma lực trên người ta mạnh lên. Người canh giữ của người trực tiếp bị ta thần hóa, gặm mất ma tinh giam cầm ta, ta mới được tự do trở lại. Hay rồi, thiết bị phá hủy, cấm vận biến mất rồi. Ta đến bắt hắn, các ngươi mau thông báo cho gia chủ. Rõ. Khi người của Lý Gia phát hiện, ta đã sớm dịch chuyển tức thời giới đi. Nhưng mà, không ngờ, giây tiếp theo sau khi dịch chuyển, ta lại rơi vào bẫy. Trải nghiệm sản phẩm thử nghiệm số 55 của sư phụ ta. Siêu hút nhé. Chỉ cần dịch chuyển tức thời bùng phát sức mạnh cực lớn là có thể bắt được ngươi. Mau thả ta ra. Thứ này sao nhanh hỏng vậy? Đồ sư phụ chế tạo ra, dùng thì tốt đấy, chỉ là dễ hỏng. Thôi, không sao cả, bắt được sách là được rồi. Cứu mạng. Nhưng mà, bọn họ lần đầu nước ta không có kinh nghiệm. Thiết bị dùng kính quá mỏng manh, hoàn toàn đánh giá thấp thiết đầu công của ta. Ai đó cứu tôi với. Kính này. Ta nhanh chóng tìm được cơ hội, phá cửa sổ trốn thoát. Quả nhiên, giòn tan. Báo động.
Phong thần chi thư đã trốn thoát. Phong thần chi thư đã trốn thoát. Sau khi trốn thoát, lần này ta thẳng thừng dịch chuyển đến một thành phố khác. Trốn xa thế này, chắc không bị bắt lại nữa chứ. Tín hiệu xuất hiện. Mau tìm, nó ở gần đây. Rõ. Sau đó, ta đến gần một trường tiểu học. Không biết ca thế nào rồi. Muội, ca đi bảo vệ trái đất đây, mà yêu cầu con. Tìm thấy nguồn tín hiệu rồi. Cái quái gì, sao nhanh thế đã tìm ra rồi. Mau dịch chuyển. Gây rồi, kỹ năng đang hồi chiêu. Chuyện này phải làm sao đây? Có rồi. Mau tìm, chắc chắn vẫn ở gần đây. Tín hiệu yếu quá, không thể theo dõi được nữa. Khốn kiếp, bị nó trốn thoát rồi. Báo cáo cấp trên, nhiệm vụ kế hoạch phi hùng thất bại. Chúng ta đã mất dấu mục tiêu. Xin chỉ thị hành động tiếp theo. Ở trong cặp sách, ta vô tình ngủ thiếp đi. Thế là có cốt truyện sau này. Khó khăn là mới trốn thoát, bây giờ lại bị bắt rồi. Lần này gay go rồi, tự do mất rồi. Ngươi liệu mà dứt cái mộng đào tẩu đó đi. Dù ngươi trốn mấy lần, trốn đến đâu, ta đều có thể tìm được ngươi đó. Tiếng gì vậy? Ai đang khe? Đêm khuya rồi, đừng làm phiền dân chúng. Bây giờ ta phải đi họp. Nếu ngươi cũng ghét những thần linh đó, thì ngươi nên đi cùng ta. Nói thế này, cứ như ta có lựa chọn vậy. Ngươi đang tìm hiểu ta sao? Về ta, ngươi biết những gì? Tên này cảm giác rất khó nhằn, nhưng trông lại ngốc nghếch. Lẽ nào đây chính là thiên nhiên hắc trong truyền thuyết? Ngây thơ nhưng nguy hiểm. Ta biết, chúng ta ắt có thể đồng lòng. Lát nữa liệu mà an phận, biết điều gì nên nói, điều gì không nên nói chứ. Tên bạch diện lang tâm này, hắn rốt cuộc làm sao biết được vị trí của ta một cách chuẩn xác như vậy? Không được, ta phải làm cho ra lẽ chuyện này. Đến rồi. Ta học ít, ngươi chưa có lừa gạt. Nơi này ngoài cái nắp cống kia, chẳng có gì sất. Chính là cái nắp cống này. Vẫn chưa tới sao? Hôm nay có thật sự đến không? Ngươi không lừa ta đấy chứ? Ngươi dám lừa ta, ta nhất định sẽ đánh vỡ sọ chó nhà ngươi. Ta nào biết được, có lẽ đột xuất có nhiệm vụ chăng? Tiểu đằng xà rất để tâm đến lục cục nhỉ. Tiểu cuồng mộ, không tệ. Xem ra chư vị đã đến đông đủ. Vừa rồi có việc trì hoãn bài khắc, đến muộn rồi. Lục cục, người đã tới. Đó là... Người đã bắt được sách rồi sao? Bắt cái gì mà bắt? Không thể ta tự mình đi tới đây sao? Vậy chư vị, nhiệm vụ tiến triển thế nào rồi? Hôm nay nhiệm vụ thất bại, ta đã lập tức hoạch định kế sách mới. Cho hoàn thành nhiệm vụ hộ tống người, ta sẽ lập tức đào sâu 10 dặm, lật tung cả kinh châu này để tìm tung tích phong thần chi thuật. Thôi được, ta đầu hàng chẳng lẽ không được sao? Chỉ cần hắn vừa thi triển thuật dịch chuyển tức thời sinh vật, ắt sẽ rơi vào tay ta. Ta hút. Cái động tác kỳ quái này, hắn đang làm gì vậy? Tiếp là không ngờ phong thần chi thư lại nhanh chóng bị lục cục bắt giữ. Ta vẫn còn non trẻ quá, kém một nước cờ. Quả không hổ là lục cục. Nhiệm vụ phi hùng đã thuận lợi hoàn thành. Phong thần chi thư, sau này ngươi phải phối hợp với chúng ta để câu trần mau chóng bảo chế ra vũ khí đối phó với thần linh. Đây ắt hẳn là thủ đoạn bỉ ổi đánh chống làng trong truyền thuyết rồi. Cứ giao cho lão phu đây. Ta rất nghi ngờ, cái mặt nạ này có thật sự cần phải đeo không? Lao bá, chúng ta mới gặp nhau mấy canh giờ trước mà. Lão nhân gia cũng không cần phải gắng gượng như vậy. Lão phu vẫn còn sung sức. Năm 15 tuổi chính là độ tuổi phấn đấu. Ngươi đừng có mà nói bừa. Gừng càng già càng cay. Sao anh ấy đều hùa vào thế? Yên tâm đi, chỉ cần ngươi phối hợp với chúng ta sẽ sớm thả ngươi đi. Cũng không hẳn là vấn đề này. Chỉ là trong bảng xếp hạng mức độ kinh hoàng trong lòng ta, kinh hoàng nhất tất nhiên là bị thần thu hồi, tiếp tục làm thiên thần chi thư. Kế đến là bị đám luyện võ vô liêm sỉ tóm về, bị loài người ngu muội dùng đủ loại phương tiện kỹ thuật bắt về. Cũng thật kinh khủng.
Tuy rằng bị cái tên Bạch Diện Lang Tâm này bắt được, chẳng chịu khổ cực gì, nhưng cũng chẳng có lợi lộc gì, còn như bị tiểu nha đầu bắt được. Không nằm trong phạm sáu bàn luận này. Xem ra, kết cục đã rõ như ban ngày. Hứa với ngươi cũng được, nhưng ngươi còn phải cho ta biết, ngươi làm sao phát hiện ra ta. Không vấn đề, vậy thì miễn cưỡng nhận lời ngươi vậy. Nhận lời là chuyện không thể. Nhân lúc ngươi không chú ý, ta sẽ đào thoát. Nếu không thoát được, việc khác hãy bàn. Sau này, Đăng Xà tiếp tục săn bắt các sinh vật kỳ dị xuất hiện khắp nơi, phát hiện có chủng loại mới, xác định có sức mạnh thần ma, đều đưa đến căn cứ này. Rõ. Đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Ngươi cười thật tươi tắn. Có muốn xem hôm nay ngươi đã phá hỏng những gì không? Toàn bộ căn cứ bí mật của bệnh viện đệ nhất Kinh Châu đã bay màu. Còn việc điều động trực thăng này là thế nào nữa? Hai quái trốn thoát từ bệnh viện, tất cả đều đã được xử lý vô hại hóa. Tuy là gây ra một số tổn thất, nhưng chúng ta đã tiêu diệt hải thần, cũng là một việc công đức. Tên chiến thần đó cũng có chút bản lĩnh. Không được, lợi hại nhất quả nhiên vẫn là lục cục của chúng ta. Thật muốn phàn nàn, hai kẻ ngươi nói vốn dĩ là một người, nhưng tên Bạch Diện Lang Tâm này ta không dám động vào. Ngọa Long hôm nay so với lần trước tập có chút bất đồng. Tịch ta, đồ vật tìm thế nào rồi? Thôi vậy, dù sao kẻ mang mật danh Ngọa Long chính là thượng cấp của ta, còn kẻ đeo mặt nạ là ai? Không quan trọng, chưa tìm thấy. Hóa ra chỉ là một viên chân châu bình thường, không phải vạn tượng hỗn độn châu mà chúng ta tìm. Tịch thu rồi. Dù không phải thần khí, cũng là đồ tốt, cũng đáng giá mấy đồng. Lần này tuy thất bại, nhưng ta lại có manh mối mới. Lần này tuyệt đối bảo đảm thật. Vậy tiếp tục tìm. Phượng Xu, kế hoạch địa thử tiến triển thế nào? Đang tiến hành theo kế hoạch. Vậy tiếp theo, ngươi hãy trình bày chi tiết tiến triển kế hoạch địa thử. Ăn xong rồi, trước tiên dọn dẹp nồi lẩu đi. Vậy cuộc họp tối nay tạm dừng ở đây. Dựa vào tư liệu Ngọa Long tiền nhiệm để lại, cũng miễn cưỡng hoàn thành cuộc họp hôm nay. Chỉ là muốn thực sự hoàn thành trọng trách Quốc Tạ giao phó, việc sắp tới cuộc không dễ dàng. Quốc Tạ, vừa hay mọi người đều ở đây, mới nhận được tin tức, có một tình hình mới cần thông báo cho mọi người. Mọi người cần chuẩn bị tâm lý. 10 ngày sau, Kinh Châu sẽ giáng xuống thần phạt. Nội ứng cài cắm trong thần giám hội truyền về tình báo mới nhất. Đến lúc đó, sẽ không chỉ một thần ma giáng thế. Thần phạt một khi xảy ra, ảnh hưởng gây ra sẽ vượt xa. Sự kiện 526 Đông Hải khi hải thần Tất Sai Đơn giáng lâm. Hải thần rất lợi hại sao? Ngày 20 sau đó hải thần xuất hiện, chỉ riêng tổn thất kinh tế trực tiếp đã lên đến mấy chục tỷ. Đó mới chỉ là một thần minh cấp bi. Nhưng chúng ta đã tiêu diệt hải thần rồi mà. Chúng ta đã tiêu diệt hải thần, nhưng tương lai sẽ có nhiều thần ma hơn nữa giáng thế. Điều có thể biết được là 10 ngày sau, Kinh Châu sẽ có một đại kiếp nạn. Thời gian còn lại cho chúng ta không nhiều. Lũ thần đó sắp đến rồi. Ta biết ngay mà. Lũ bất tử đáng bị chôn sống đó, bao nhiêu năm rồi vẫn chưa từ bỏ ý định xấu xa. Một khi bị bắt, không, tuyệt đối không. Chuyện này không được. Cứ ngỡ về căn cứ có thể nghỉ ngơi vài ngày. Xem ra ngày mai phải lên đường rồi. Đi tìm vạn tượng hỗn độn châu. Vạn tượng hỗn độn châu là thần khí phụ trợ giống như cừu chuyển càn khôn đỉnh. Nếu có thể tìm được nó, đối với việc nâng cao sức chiến đấu tổng thể của Thí Thần Quân sẽ có sự trợ giúp to lớn. Cuốn sách này dễ dàng bắt được như vậy. Sức chiến đấu yếu kém, hẳn là loại phụ trợ rồi, có thể đối đầu với hải thần. Em rằng là cấp siêu thần khí, chỉ là có chút trừu tượng. Ta rất nghi ngờ, đây với cuốn sách đã đại khái sát giới trong tay thần ở kiếp trước, thật sự là cùng một cuốn sao? Tiếc thay, kiếp trước chỉ được nhìn từ xa đại sát khí này, không thể quan sát gần. Dù sao thì kiếp trước những kẻ nhìn gần, kẻ nào kẻ nấy đều toi mạng. Hệ thống còn nói nó là chân thực chi thư, xem ra bí mật trên người nó chỉ nhiều hơn ta chứ không ít. Xem ra lão hủ cũng không thể chỉ lo nghỉ ngơi được nữa. Ông vẫn nên truyền dịch xong đã. Chút dịch truyền còn con mà muốn khống chế lão phu sao? Phun máu rồi. Mau cầm máu đi. Không sao, chút máu còn con, không đáng nhắc tới. Lũ người này thật sự đáng tin cậy sao? Tiểu thư, bắt ta làm gì? Người vừa rồi cũng nghe rồi đó. Việc nghiên cứu phải đẩy nhanh tiến độ. Ai là tiểu thư? Ai thèm quản người nghiên cứu nhanh chậm, mau buông ta ra. Ta đã nói rồi mà, Lao bá, quả nhiên là ông. Mặt nạ rơi rồi.
Nếu bị cuốn sách này lật mặt nạ thân phận sẽ bại lộ, dẫn đến kế hoạch sau này thất bại, thì ta thật chết không nhắm mắt. Những người khác có thể đi trước, Ngọa Long ở lại một chút. Nếu lũ thần đó sắp đến, vậy kế hoạch đào tẩu đành phải hủy bỏ. Ta phải đuổi lũ thần đó đi trước đã. Tên kia trước đó nói đúng. Vậy thì hợp tác thôi. Vũ khí của ngươi phải nghiên cứu nhanh lên mới được. Ngươi đường đường là đối tượng nghiên cứu, cớ sao lại còn nôn nóng hơn cả ta vậy? Kế hoạch điện thử muốn đẩy nhanh không dễ dàng như vậy. Trừ phi nếu nhiệm vụ phi hùng đã hoàn thành, phong thần chi thư đã bắt được. 2 ngày nay nên chỉnh đốn lại đám hải sản bọn họ, vận chuyển từ Đông Hải qua. Này, bạn ai chứ? Ta đều nghe thấy cả rồi. Phải nói là phong thần chi thư họ Tâm tương trợ mới đúng. Được. Cảm ơn người tương trợ nhé. Trong cuộc họp vừa kết thúc, bên Tự do Quốc nói rằng ngày 26 hôm đó, tại thành phố Los Angeles ở bờ Tây của họ, cũng có một vị hải thần giáng lâm, phá hoại được một nửa thì đột nhiên rời đi. Hải thần chi nộ. Chuyện gì thế này? Cảm giác này, Vương, đã băng hà. Coi như các người vận khí tốt, hôm nay tạm tha cho các ngươi. Mối liên hệ giữa những sự kiện này vẫn chưa rõ ràng, nhưng hải thần Poseidon vừa chết, thân phạt liền giáng xuống đại hạ. Xem ra bên phía thần minh đã biết tin rồi. Thần phạt sắp đến. Tiểu Triệt, ngươi cũng phải gấp rút nâng cao thực lực. Tất nhiên, cũng đừng quá gượng ép bản thân. Có khó khăn gì cứ liên hệ với ta. Vâng. Tiếp theo, chúng ta bàn kỹ hơn về kế hoạch lần này. Cái chết của 2 vị Ngọa Long tiền nhiệm tuyệt không phải là tai nạn. Quốc tạ, lúc trước ở bệnh viện, ngài chỉ nói để ta tạm thời đảm nhận chức vụ Ngọa Long, tìm ra kẻ đã sát hại 2 vị Ngọa Long. Nhưng rốt cuộc chuyện này là thế nào? Hành tung của Ngọa Long là tuyệt mật. Cái chết của ý không phải là tai nạn. Rõ ràng, nội bộ chúng ta đã xảy ra vài vấn đề. Ý ngài là nói, ngài nghi ngờ nội bộ có phản đồ. Đúng vậy. Ta sẽ gửi tư liệu cho ngươi. Hiện tại, chúng ta có 3 nghi phạm chính. Thứ nhất là một nội gián tạm thời chưa rõ thân phận. Ngoài tên phản đồ tạm thời chưa rõ thân phận, 2 người này cũng rất có khả năng liên quan đến vụ án này. Thứ hai, đây chẳng phải là kẻ đó sao? Đúng vậy. Trước đó người đã đề cập đến Lý Gia ở Kinh Châu. Ngọa Long tiền nhiệm thứ nhất thông qua điều tra sâu rộng, cuối cùng đã khiến cổ võ thể gia Lý Gia lộ diện, có được manh mối liên quan. Ngọa Long tiền nhiệm thứ nhất trước khi chết dường như có phát hiện trọng đại nào đó. Tiếc là y chưa kịp báo cáo cho ta thì đã bị hại. Sau đó, Ngọa Long tiền nhiệm thứ hai tiếp nhận điều tra, y dường như cũng có phát hiện gì đó. Nhưng lần này, báo cáo cho ta được một nửa thì xảy ra chuyện. Vì vậy, kẻ sát hại Ngọa Long, Lý Gia có mức độ tình nghi nhất định. Vị thứ ba là Hàn Xuân Mai, cô ta là con gái của Hàn Tam Kim. Cái chết của Hàn Tam Kim khiến cô ta luôn canh cánh trong lòng, mà phe nhóm của họ vẫn luôn giữ liên lạc với thần giáng hội. Theo hồ sơ tuyệt mật của cục 669, khi đó ta vô tình phát hiện tổ chức bí ẩn biểu diễn thần giáng tú tại nhà hát Aberger Hoang Phế, mang tên thần giáng hội. Ngọa Long với tư cách người đứng đầu cục 669, thực tế là thủ lĩnh của cục an ninh quản lý thần ma đại hạ, vẫn luôn điều tra bọn họ. Nội bộ thần giáng hội có tuyên ngôn công khai phải diệt bằng được 5 át chủ bài của cục 669, quét sạch toàn bộ. Vì vậy, cũng có thể là bọn chúng chó cùng rất dậu. Nhưng mà đây là một người sao? Bức ảnh này khác biệt quá lớn. Hàn Xuân Mai không lâu trước vừa từ nước ngoài phẫu thuật thẩm mỹ về. Đây là dáng vẻ sau khi phẫu thuật của cô ta. Thảo nào? Kỳ lạ, nhưng ta nhớ kiếp trước, vì Hàn tiểu thư này cũng đâu có phẫu thuật. Trong này có điều cổ quái. Tình nghi của cô ta rất lớn. Tin tức liên quan đến cục 669 liên tục bị rò rỉ. Nội bộ chắc chắn đã xảy ra vấn đề. Lần này, ta quyết tâm phải trừ khử nội hoạn. 10 ngày sau thần phạt giáng lâm, để thúc đẩy hoàn thành kế hoạch điện thử, Mặc Gia sẽ giao một vật quan trọng cho Phượng Xô. Đến lúc đó ngươi sẽ phụ trách áp giải. Ta sẽ tung tin ra ngoài. Nhiều con cá lớn này. Nhiệm vụ diễn ra sau 3 ngày nữa. Nhiệm vụ áp giải lần này vô cùng nguy hiểm. Nhưng đến lúc này, ngươi đã không còn cơ hội rút lui nữa rồi. Ngay từ lúc ở bệnh viện, ta đã suy nghĩ thấu đáo rồi. Ta nhận lấy mặt nạ Ngọa Long, đã đặt sinh tử ra ngoài tính toán. Thần phạt sắp đến, an nội trước chống ngoại sau. Vấn đề nội bộ phải nhanh chóng thanh trừ. Tiếp theo đây, trông cậy cả vào ngươi. Dù nguy hiểm đến đâu, cũng phải lập tức đàm phán với thần minh. Nực cười, thần minh vốn không thèm đối thoại với loài người, nên lập tức thành lập lực lượng quân sự liên hợp. Thần minh dám thế gì chứ? Cách nói này hoàn toàn không có cơ sở khoa học. Đại hạ dựa vào đâu mà độc chiếm nhiều thần khí như vậy? Các quốc gia vẫn tranh luận không ngừng, nhưng thời gian không chờ đợi ai. Ngọa Long người này không tầm thường, trên người ý nhất định có bí mật gì đó, không chừng có liên quan gì đến ngoại vực thần ma. Ta tin rằng
y sẽ mang lại thắng lợi cuối cùng cho chúng ta. Biết được điểm này là đủ rồi. Việc cần làm bây giờ là chuẩn bị nghi thức chào đón thần ma giáng thế. Ca, dậy dùng điểm tâm nào. Kỳ lạ, mới 6 giờ dưới sớm như vậy, người đi đâu rồi? Ca, chẳng lẽ đêm không về nhà? Cái gì? Đêm không về nhà? Ca học hư rồi. Đã lâu không gặp. Mời theo tôi, mời đi lối này. Đồng tử, vân tay, mật mã, 3 tầng kiểm tra không sai sót. Hoan nghênh Ngọa Long Giá Lâm. Đến lúc khởi động rồi. Để hệ thống hấp thu thêm sức mạnh thần ma, mau chóng mở đệ nhị trọng thiên. Mở thiết bị số 1. Thiết bị số 1 đã mở. Thành công tiêu diệt mộc mị, thuộc tính điểm cộng 1. Chúc mừng ngài lần đầu tiêu diệt mộc mị, thành công hấp thu sức mạnh thần ma của mộc mị. Cửu trọng thiên đình, đệ nhị trọng thiên, tiện thiên, tiến độ mở là 50%. Sao ta nhớ lần trước đánh hải thần, tiến độ đã là 50% rồi mà. Sao bây giờ hấp thu xong, vẫn là 50% không đổi. Việc mở đệ nhị trọng thiên, cần hấp thu nhiều sức mạnh thần ma hơn. Mộc mị cấp S chỉ có thể cung cấp lượng nhỏ sức mạnh thần ma. Số lượng quá ít, không hiển thị. Nếu nhất định phải hiển thị, vậy thì hiển thị là 50,2%. Hệ thống, ngươi có phải thấy mình dí dỏm lắm không? Vậy sao? Tốt đến vậy sao? Không, có, khen, ngươi. Thôi vậy, mở thiết bị số 2 đến 4. Xin xác nhận lại, có mở thiết bị số 2 đến 4 không? Có, thiết bị số 2 đến 4 đã mở. Mở thiết bị số 2 đến 4. Xin xác nhận lại, có muốn mở thiết bị số 2 đến 4 không? Có, thiết bị số 2 đến 4 đã được mở. Chúng ta là Địa Tam Tiên. Đánh quái thì đánh quái, chặt dưa thái rau là thế nào? Chúc mừng ngươi lần đầu tiêu diệt Địa Tam Tiên, nhận được 3 điểm thuộc tính. Đang hấp thu sức mạnh thần ma của Địa Tam Tiên. Cửu trọng thiên đình, đệ nhị trọng thiên, tiện thiên, tiến độ mở là 50-35%. Cũng không cần chi tiết đến vậy. Tắt hiển thị số thập phân cho ta. Nói mở là mở, nói tắt là tắt. Ta là bóng đèn chắc. Đăng xa từ các nơi thu gom về, đa phần đều là tiểu quái cấp S. Nếu đã như vậy, tất cả các thiết bị còn lại mở hết cho ta. Xin xác nhận lại, có muốn mở không? Có. Xác nhận lần thứ 3, có muốn mở không? Lôi thôi, mở cho ta. Quyền hạn đủ. Xác nhận lần 2, tất cả thiết bị đã được mở. Đến lúc rồi, hệ thống, điểm thuộc tính đều dùng hết, kéo bảng điều khiển lên móc cho ta. Tuy không bằng kiếp trước, nhưng cảm giác này, độ nhanh nhẹn, độ phòng ngự, độ sức mạnh, tất cả đều tăng lên. Lá phong, vạn đao. Còn một con. Thành công hấp thu toàn bộ sức mạnh thần ma. Cửu trọng thiên đình, đệ nhị trọng thiên, tiện thiên, tiến độ mở là 100%. Hấp thu đủ sức mạnh thần ma. Cửu trọng thiên đình, đệ nhị trọng thiên, tiện thiên chính thức giải phong, sắp được khai mở. Cuối cùng cũng đến. Ký chủ tiến độ thần tốc đều nhờ sự giúp đỡ của mọi người. Khoan đã, con khỉ đó đâu? Ký chủ xem, khi ở đằng kia. Ta nói là thạch hầu cơ. Trốn rồi sao? Khoan đã, đây là Đại Thánh. Còn mời nơi cũ.
Đại thánh gì của ngươi? Ngươi rốt cuộc có coi ta ra gì không hả? Ta nói ngươi này, trông ngươi kỳ hình dị dạng. Trước đây ta chắc chắn chưa từng gặp. Nhưng sao cảm giác khí tức có chút quen thuộc vậy? Ngươi chắc chắn nhận lầm rồi, chúng ta vốn không quen biết. Không đúng, không đúng. Ngoại hình này chắc chắn là người ngụy trang. Nói, ngươi rốt cuộc là yêu nghiệt phương nào? Ta chính là hệ thống mà. Con không dám thừa nhận. Nếu ngươi không nghe lọt tai đạo lý, ta cũng biết chút ít quyền cước. Để ta đánh cho người phục trước đã, rồi sẽ cùng ngươi luận lý. Cứ cảm thấy có chút không ổn. Không phải một chút, mà là rất không ổn. Gây go rồi. Lần trước là tưởng tượng ra một Na Cha phiên bản nữ. Lần này, ta tưởng tượng ra đại thánh này. Không lẽ nào? Không lẽ nào? Đến rồi. Không. Đây không phải đại thánh. Đây là Bobo quốc vương. Này, ngươi lùi lại nửa bước là có ý gì hả? Ai không phải đại thánh? Ngươi thất vọng cái gì? Lòng đau quá. Tại sao lại là đại thành với hình tượng thế này? Bầu không khí đã đến mức này, đến ông trời cũng không nhìn nổi nữa. Bỗng dưng đổ mưa luôn rồi. Lão thiên gia ơi! Khoan đã, mưa ở đâu ra vậy? Đây là cấm tiểu tiện bừa bãi. Cân đầu vân thối, ngươi đang tiểu bậy phải không? Đứng lại. Trông không giống Tôn Ngộ Không, nhưng thực lực lại không hề giảm sút. Hỗn Thiên Lăng, biến thân. Chuyện gì thế này? Nói, hai người làm gì ở đó vậy? Ta thật sự chỉ là hệ thống thôi mà. Nếu là thuật biến hóa, ngoại hình này cũng không có chút sơ hở nào. Chẳng lẽ ta thật sự nhầm rồi sao? Xe đâm vào cây mới biết qua, doanh thu phòng vé trăm tỷ mới biết mua cổ phiếu à? Đánh không lại mới biết gọi ta. Thôi được rồi, tạm tha cho người trước. Ký chủ, ta đến đây. Ta không tin vào tà ma. Biến thân, biến thân, biến thân. Ký chủ đã tiếp xúc với thần khí phương Đông mới. Có lựa chọn giải phong một phần sức mạnh của vị thần minh phương Đông này không? Mới. Ta chạm phải cái gì vậy? Hỗn Thiên Lăng lần trước chẳng phải đã giải phong rồi sao? Chẳng lẽ phải làm lại lần nữa? Không thể suy nghĩ kỹ hơn được. Có. Giải phong. Cảm giác quen thuộc. Biến thân thành công rồi. Càn Khôn Quyển. Không đúng. Thứ trong tay ta đây là Kim Cô Bổng. Xem chiêu. Biến mất rồi. Đây là gì? Một sợi lông khỉ. Đây là một sợi lông khỉ. Thành công tiêu diệt phân thân Tôn Ngộ Không. Thuộc tính điểm cộng 1. Phát hiện ký chủ đồng thời sở hữu nhiều loại vũ khí. Hiện tại ký chủ chỉ có thể lựa chọn một loại sức mạnh thần minh để gia trì. Có muốn lựa chọn thay đổi không? Không đổi. Nhưng mà ta lựa chọn Kim Cô Bổng lúc nào? Này hệ thống, lần trước ta tiếp xúc với Hỗn Thiên Lăng mới mở khóa được sức mạnh đúng không? Vâng, sức mạnh phương Đông đều cần vũ khí tương ứng mới có thể mở khóa. Vậy theo lý, ta phải tiếp xúc với bản thể Kim Cô Bổng trước mới có thể mở khóa sức mạnh của Kim Cô Bổng, đúng không? Đúng vậy, ký chủ thông minh. Vậy thì nó ở đâu? Sao ta không thấy? Thật là ngu ngốc. Anh cha, ngươi đến rồi, ngươi nói xem Kim Cô Bổng ở đâu? Không nói cho người biết, cứ tiếp tục làm con lừa ngu ngốc đi. Ai bảo ngươi không chọn ta? Đồ ngốc cưới lừa tìm lừa. Không nói thì thôi, sao lại mắng người thế? Khoan đã, nếu ta có Kim Cô Bổng, vậy chẳng phải cũng có Cân Đầu Vân sao? Thật sự có. Nó đang nhìn gì vậy? Một xe Bobo quốc vương. Những chỗ này chẳng lẽ đều là do lông khỉ biến thành sao? Vậy đại thánh thật sự ở đâu? Ngươi nhìn gì? Muốn ăn đòn à? Chẳng lẽ chân thân của đại thánh ẩn náu bên trong? Nhưng mà
Nói đi cũng phải nói lại, nhất định phải là Bô Bô Quốc Vương sao? Không thể đổi hình tượng khác cho Đại Thánh sao? Hình tượng một khi đã xác nhận sẽ không thể thay đổi. Thật sự không thể đổi được. Của ngươi cũng không được. Cái gọi là ta vốn vô tướng. Nam tướng nữ tướng đều là bản tướng. Ta sao lại để tâm đến những chuyện tầm thường này? Điều ta để tâm là cứ cảm thấy đây không phải là con khỉ mà tên nhóc này tưởng tượng ra. Điều này không phù hợp với bản tính hào sắc lại bạo lực của hắn. Nửa câu đầu ta đồng ý, nửa câu sau ta phản đối. Đây quả thực không phải Đại Thánh trong lòng ta. Vậy nên vấn đề nằm ở đâu nhỉ? Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, sao lại không thể đổi được? Ngươi nói không thể đổi là không thể đổi. Ta còn cần mặt mũi nữa không? Bây giờ đổi cho ta. Lập tức, ngay và luôn. Ta muốn thế nào thì là thế đó. Cứ cảm giác có một đôi mắt đang âm thầm rình mò. Hình như có gì đó không đúng. Cái quái gì thế này? Ăn một gậy của ta. Con này không biến thành lông khỉ. Nó là thật. Đuổi theo. Cân Đầu Vân, đuổi. Đều là mây, đừng ai nấy bay. Đừng có cọ vào mây của ta biết chưa? Không đúng, sao lại có hai đám? Đám bên cạnh hình như mới là của ta. Vậy đám này? Cân Đầu Vân, cảm ơn người nhé. Đây là... Đây là Như Ý Kim Cô Bổng. Xem ra, ngay từ đầu đã trúng kế rồi. Kim Cô Bổng, Cân Đầu Vân đều ở đây. Vậy con khỉ đó đang ở gần xem kịch. Con khỉ vừa rồi không biến thành lông khỉ có vấn đề, nhưng nó đã trà trộn vào bầy khỉ rồi. Đông đúc thế này, ngươi cũng không tìm được đâu. Thôi thì, đánh hết một lượt. Đều không phải, toàn là lông khỉ. Ngươi muốn biến con khỉ thành khỉ trụ lông để giành chiến thắng, e là không thực tế lắm đâu. Chết tiệt, ăn đầy miệng lông khỉ. Khi xưa, Na Cha vừa gọi là xuất hiện, nói đánh là đánh. Tuy khó đánh, nhưng có cơ hội qua ải. Đại Thánh lại khác. Đại Thánh trước sau không lộ diện. Không lộ diện thì ta thắng thế nào? Chẳng lẽ giết sạch lông khỉ sao? Bây giờ ta chắc chắn rồi. Con khỉ ngươi tưởng tượng ra không có hình dạng đó. Lũ khỉ vừa rồi có hình dạng đó hoàn toàn là do thuật biến hóa. Tên đó từ nay đến giờ vẫn luôn đùa diễn. Sao ngươi biết? Thạch Hầu, ngươi cuối cùng cũng xuất hiện rồi. Lần này ta nhất định phải khiến ngươi tâm phục khẩu phục. Đừng. Đó là Đại Thánh. Con khỉ này. Thu. Lão Tôn ta, đến đây. Chỉ mới chạm mặt Đại Thánh đã bị ném ra khỏi Cửu Trọng Thiên Đình. Trước tiên rời khỏi đây đã. Lần này ta nhất định phải cùng Đại Thánh giao đấu một trận. Hệ thống, đợi về đến phòng. Ngươi cho ta vào. Chuyện này, ký chủ, ngài nghỉ ngơi nhanh vậy sao? Sao thế? Khả năng hồi phục của ta không phải dạng vừa đâu. Không cần lo cho ta. Xem. Cũng không phải lo cho ngài. Đại Thánh người ta không muốn gặp ngài. Ngài vào lúc này cũng chỉ bị trêu chọc cho quay mỏng mỏng thôi. Tóm lại, cho ngài vào cũng được. Chỉ là có thể sẽ chỉ gặp một bầy Bô Bô Quốc Vương do lông khỉ biến thành. Bô Bô Quốc Vương thì Bô Bô Quốc Vương. Đánh Bô Bô Quốc Vương, ta cũng có thể tự mình thăng cấp. Ngươi làm gì ở đây? Từ xa đã nghe thấy ngươi ở đây lèo nhéo rồi. Đằng xa,
Không phải đã bảo các người đừng đi lung tung sao? Rảnh rỗi quá thì qua đây giúp một tay. Quả nhiên là ngươi, Mặc Vô Lại. Nói bao nhiêu lần rồi, ta tên Mạc Vũ Lặng, dễ dàng đi theo người khác như vậy. Ngươi vẫn ngực to não phẳng như xưa. Vậy ra không phải quốc tòa gọi ta đến, mà là ngươi. Ngươi nói xem, trước khi ta trở thành Phượng Sồ, cũng là một thành viên của Mộc gia, còn là một trong những ứng cử viên kế thừa mạnh mẽ. Chính vì thua ngươi, sau khi mất tư cách ứng cử viên, ta mới gia nhập cục 669. Dù là như vậy, ta vẫn ngày ngày khổ luyện, chính là để có một ngày đánh bại ngươi. Ngươi thật là... Đứng dậy trước đã, ta mỏi tay. Chiêu này ta luyện được một nửa. Ngươi đỡ ta một chút, eo bị trẹo rồi. Nhẹ thôi. Ồn ào quá, cửa cũng không đóng kỹ. Nhỏ tiếng thôi, ban ngày ban mặt mà cũng bốc đồng như vậy. Gần đây trong tổ chức chúng ta có nội gián, lần sau đừng dễ dàng đi theo người khác như vậy. Nội gián? Vậy ngươi có phải không? Nếu ta là nội gián, ngươi đã sớm là một cái xác rồi. Quốc tọa tuy không ở đây, nhưng ngài đã hạ một chỉ thị, bảo ta mời ngươi đến đây. Ngươi nhìn đằng kia, tình cảm thật tốt, chỉ cần gặp mặt là sẽ giao đầu với nhau. Dù sao cũng là chỉ phúc vi hôn, suýt nữa đã định hôn ước từ nhỏ. Tiếc thật. Cha, mẹ, Tiểu Tiểu, con khỏe không? Sự tình kế tiếp còn phải làm, hai vị trưởng bối sẽ nói cho người biết. Sắp phải biết chuyện tàn khốc như vậy rồi. Cho các người chút thời gian đoàn tụ vậy. Mẹ ơi, con nhớ mẹ quá. Tiểu Tiểu ngoan, mẹ cũng nhớ con. Nói chuyện chính trước, rốt cuộc là chuyện gì? Con có biết kế hoạch địa thử không? Để giữ bí mật, thành viên cục 669 đều chỉ biết phần kế hoạch mình phụ trách, mà Phượng Sồ chính là người phụ trách chính của kế hoạch này. Cấp độ bảo mật của kế hoạch địa thử không cao, vì công trình lớn như vậy thực ra rất khó che giấu. Hành động bí mật mang mật danh địa thử thực chất chính là kế hoạch xây dựng thành phố ngầm. Thành phố ngầm? Cha mẹ cũng tham gia vào sao? Đúng vậy, việc xây dựng thành phố ngầm, Mộc gia vẫn luôn tham gia toàn bộ quá trình. Thời gian này, còn ở Thí Thần Quân khó tránh khỏi không biết. Thành phố ngầm đang được xây dựng, về bản chất là một cơ quan thành khổng lồ được vận hành bởi trận pháp Mộc gia chúng ta. Quốc tọa đã liên lạc với chúng ta rồi. Thần minh sẽ xuất hiện ở Kinh Châu. Vì vậy việc xây dựng thành phố ngầm phải đẩy nhanh tiến độ, nhưng việc đẩy nhanh thực sự là không thể. Tuy nhiên, có thể đơn giản hóa việc xây dựng cơ quan thành, rồi mượn sức mạnh của người Mộc gia để duy trì sự vận hành của trận pháp. Nghĩa là, trong thời gian ngắn, phiên bản đơn giản hóa của cơ quan thành sẽ mạnh mẽ như cơ quan thành thực sự. Chỉ là, có một điều kiện. Điều kiện gì? Tiểu Tiểu, lần này chúng ta cần con. Lấy thân nhập trận. Để đẩy nhanh tiến độ xây dựng thành phố ngầm, cần đáp ứng một điều kiện. Điều kiện gì? Cần con. Lấy thân nhập trận. Nhanh vậy đã bàn xong rồi à? Không trò chuyện thêm chút sao? Phải biết rằng tiếp theo đây sẽ là một trận chiến cam go, muốn bỏ trốn cũng vô ích. Bởi vì ta sẽ trông chừng ngươi. Ngươi sao lại nhìn ta bằng ánh mắt thù địch như vậy? Ngươi nói xem. Lấy thân nhập trận, trận hủy người vong. Ngươi đưa ta đến, quả là một con đường rất nguy hiểm. Con nói là sẽ trông chừng ta. Chuyện này thì ta phải tự minh oan cho mình rồi. Lần này không chỉ có ngươi đâu. Ý gì? Đúng vậy, chúng ta đều phải nhập trận. Chỉ là ngươi với tư cách là người kế thừa, ngươi phải thể hiện thái độ trước, có ý nghĩa động viên. Ngươi một khi nhập trận sẽ có nhiều người hơn đi theo. Vì vậy, ngươi rất quan trọng. Người khác có thể trốn, chỉ có ngươi không thể trốn. Kaka, hóa ra anh ở đây. Em tìm anh khắp nơi không thấy. Bảo Bảo, sao vậy? Tiểu Tiểu tỷ tỷ bị bắt đi rồi. Bị một kẻ kỳ quái đeo mặt nạ. Mặt nạ có hình Phượng Hoàng. Mặt nạ Phượng Hoàng là Phượng Sồ. Lúc này chẳng lẽ là kế hoạch địa thử?
Kiếp trước, để đối đầu với Thiên Không Chi Thần, truyền nhân Mặc Gia đã hy sinh thân mình làm trận nhãn, cuối cùng tử trận. Mặc Tiểu Tiểu, đội trưởng, ngửa người ra làm gì vậy? Tiểu Tiểu, sao cô lại ở đây? Không ngủ được. Là vì chuyện Phượng Xô hôm nay tìm cô sao? Phải. Cậu còn nhớ không? Lúc cậu mới xuất hiện, mọi người đều nói cậu là nhà tiên tri. Lúc đó trong lòng tôi nghĩ, thầy bói giang hồ ở đâu ra vậy? Trong tình huống đó thì cũng bình thường thôi. Nhưng mà cậu lại dẫn dắt chúng tôi đánh bại Hải Thần. Vẫn chưa có cơ hội xin lỗi cậu. Có người, đội trưởng, tôi muốn cậu giúp tôi một việc. Trên con dao găm này có cơ quan của Mặc Gia. Nếu năng lượng của tôi quá tải, mất đi ý thức hoặc trở thành con rối, mong cậu có thể tự tay giết tôi. Cô sẽ không chết đâu. Nửa đêm nửa hôm ở đây ôm ấp ấp, còn ra thể thống gì nữa? Sao ngươi lại nhìn trộm ca ca của ta? Ai nhìn trộm ca ca của ngươi? Có muốn vào đệ nhị trọng thiên không? Có. Du Đại Thánh không muốn gặp ta, dù ta phải đánh 1 vạn con khỉ Bobo, ta cũng phải tiếp tục thăng cấp. 1 vạn con, 1 vạn sợi lông khỉ. Ngươi thật sự không hề trân trọng lông tóc của người khác chút nào. Ta phát hiện gần đây ngươi biểu hiện có chút nổi bật đấy. Là do hệ thống nâng cấp sao? Không có đâu, ký chủ, đó hoàn toàn là ảo giác của ngài thôi. Thế là hắn thực sự đã ở Cửu Trọng Thiên Đình chém khỉ Bobo suốt 3 năm. Ta chém. Từ đệ nhị trọng thiên chém xuống tận đệ nhất trọng thiên, rồi lại từ đệ nhất trọng thiên chém ngược lên, chém 3 lượt qua lại. Lông khỉ bay đầy trời, chém đến cuối cùng, suýt nữa làm khỉ trụ lông. 3 năm trôi qua, khỉ tức đến nỗi lông cũng không thèm biến ra cho hắn nữa. Vậy mà hắn cứ vung đao rồi lại chém, vung đao rồi lại chém, vung đao rồi lại chém, mắt không hề chớp lấy một cái. Tiếc là cuối cùng hắn vẫn không được diện kiến Đại Thánh. Cuối cùng cũng bận xong. Lục cục của thực quá lợi hại. Sáng sớm hôm qua đã quét sạch đám quái trong phòng huấn luyện bí mật chỉ bằng 1 phím. Ta bận rộn 2 ngày cũng đã bổ sung đầy đủ quái vật rồi. Không biết lục cục biết được sẽ khen ta thế nào đây. Bây giờ mới đến, chỉ xuất hiện khi người khác đã làm xong việc sao? Khoan đã, không đúng. Tên này mạnh hơn rồi. Chỉ mới 1 ngày không gặp hắn đã mạnh hơn. Kinh khủng đến vậy sao? Đây là thể chất gì mà uống nước cũng mạnh lên vậy? Xin lỗi, vừa rồi tu luyện tốn chút thời gian đến muộn rồi. Có gì cần giúp không? Sao? Lại thế này? Khí tức vừa rồi giống như cảm giác mà các thần minh trước đây mang lại, thậm chí còn hơn thế nữa. Phản ứng quái quỷ gì thế này? Hầu tử, qua lâu như vậy, ngươi vẫn đặc biệt như vậy. Cứ trốn mãi, sao không trực tiếp không cho ký chủ vào đệ nhị trọng thiên của ngươi? Chẳng phải tốt hơn sao? Tam công chúa nói rất phải. Đại Thánh, ngươi nghĩ sao vậy? Tam cái gì? Lại ngờ ra rồi phải không? Dừng, Tam Thái tử. Hôm nay chúng ta tạm nghỉ, ngày mai lại chiến. Đại Thánh, sao thế? Các ngươi nói xem, bộ dạng này của chúng ta đến bao giờ mới kết thúc? Nhớ lại năm xưa, chúng ta đã thiêu đốt thần xác thần linh, mới cuối cùng đuổi được lũ ngoại lai thần ma đó đi. Nhưng nay chúng lại quay trở lại, mà lão tôn ta lại chỉ có thể duy trì hình thái này. Đi tin tưởng một kẻ không phải do lão tôn ta lựa chọn. Đại Thánh, thật không ngờ ngươi lại áp lực lớn như vậy. Đại Thánh, tình thế bắt buộc, nhưng ta có thể đảm bảo với ngươi, hắn nhất định là át chủ bài có thể xoay chuyển vận mệnh đại hạ chúng ta. Lão tôn ta không tin những thứ này. Lão tôn ta có một dự cảm, nguy hiểm thực sự sẽ sớm đến thôi. Đến lúc đó phải dựa vào lão tôn ta rồi. Tường đó là phòng thí nghiệm. Này, đợi ta với. Tiền lão, tiền lão, tiền lão, ngài ở đâu? Ngài còn thở thì lên tiếng một cái đi.
Chết tiệt. Sớm biết vậy, lúc đầu nên tăng thêm nhân lực mới phải. Cái đó, ngươi có muốn quay đầu lại xem không? Đừng hấp tấp, đừng hấp tấp. Tiền lão, ngài không sao? Tốt quá rồi. Thực ra là ta mắc tiểu muốn đi vệ sinh. Ai ngờ nhà vệ sinh hỏng nên mới ra ngoài. Kết quả là tránh được một kiếp. Nhưng mà hình như không phải ai cũng may mắn như ta. Mẹ nó, nổ tung rồi. Chuyện gì thế này? Vừa rồi là đang thử nghiệm uy lực của vũ khí mới. Sau khi thêm vào sức mạnh của sách, uy lực của nó rõ ràng đã vượt quá dự kiến của ta. Dù đi ra ngoài, ta vẫn luôn theo dõi số liệu. Đây là... Vốn còn định nói, tình hình không ổn thì trực tiếp ngừng thử nghiệm. Không ngờ, chỉ trong nháy mắt đã vượt qua điểm giới hạn. Đột nhiên một tiếng bùm. Hết cả hồn, lão già ông rơi xuống hố à? Đoạn sau có thể không cần giới thiệu, nhưng nghĩ theo hướng tốt, có uy lực như vậy sẽ trở thành trợ lực mạnh nhất để đối phó với chúng sau này. Tiền lão, chúc mừng ngài. Nhưng mà có lẽ phải phiền các ngươi giúp ta đào nó lên. Hy vọng không làm hỏng. Báo cáo viện sĩ, đã tìm thấy đao. Tiểu Triệt đồng chí, thanh đao này tên là Bạch Trảm, là vũ khí dung hợp hải cốt thần minh và sức mạnh của sách. Tiền lão ngài đây là... Với tư cách là hy vọng của cục và cả đại hạ, ta đã xin chỉ thị của lục cục, chuẩn bị giao phó thanh đao này cho ngươi. Chỉ mong tương lai ngươi có thể dùng nó để tiêu diệt hết lũ yêu ma quỷ quái kia. Tiền lão, danh triệt ta nhất định không phụ sự ủy thác. Thật thanh tịnh. Vừa rồi động tĩnh lớn như vậy, ngươi không đi thật sự không sao chứ? Là sự cố xảy ra ở phòng thí nghiệm, đăng xà đã xử lý rồi, không có gì đáng ngại. Ngược lại là ngươi, thật sự đã giác ngộ rồi sao? Ta đã quyết định rồi, là một thần dân đại hạ, ta cũng phải làm những việc trong khả năng của mình. Nếu ý ngươi đã quyết, vậy ta cũng không cần nói nhiều nữa. Trở thành hạt nhân cũng đồng nghĩa với việc không thể tiếp tục sống như một con người. Ngươi cứ làm tốt vai trò của một bánh răng không ngừng nghỉ đó đi. Biết đâu một ngày nào đó thần minh bị tiêu diệt, sẽ không cần đến trận nhã là người nữa cũng nên. Cảm ơn. Đã có vũ khí mới, sức mạnh cũng tạm thời đạt đến đỉnh cao. Tiếp theo còn phải đối mặt với những thần minh như Poseidon, thậm chí còn mạnh hơn sao? Thật không biết lúc đầu mình đã kiên trì như thế nào. Ca ca ngủ ngon nhé. Ngủ ngon bảo bảo. Lần này ta sẽ không để muội xảy ra chuyện. Thời cơ đã chín muôi. Thời các tín đồ của ta, hãy theo gót chân của các thiên sử tung liệt chúng ta. Ngươi là ai? Ta đến để giết ngươi. Hạt châu thần bí. Không hứng thú, ta quan tâm hơn. Có kẻ nào đáng để ta ra tay hơn không? Sắp chán chết rồi. Cuối cùng cũng thành công. Sức mạnh này ta cuối cùng cũng nắm giữ được rồi. Tiểu ca, thứ đó có tình báo rồi. Cuối cùng cũng đến. Chỉ cần có thứ đó, sau này sẽ không ai dám coi thường Lý gia chúng ta nữa. Từ khi biểu ca bắt đầu tu luyện thứ này, tâm trạng ngày càng bất ổn. Đây là... Quả là khách quý. Thiên sứ Tùng Liệt lại có thể đến Olympus của ta. Có việc gì quý hóa? Sushi đại nhân, chúng thần không có ý mạo phạm, nhưng chúng thần vừa hay tin thuộc hạ đột nhiên mất liên lạc, mà vị trí tọa độ cuối cùng y xuất hiện là ở chỗ ngài. Xin hỏi ngài có tiện giải thích một chút không? Hỗn xược, người nghi ngờ ta đã sát hại bọn chúng sao? Thật nực cười cho thiên hạ.
Sushi ta làm việc cần phải vòng vo tam quốc như vậy sao? Ngươi coi ta là tên nô đơn phế vật đó rồi sao? Không dám. Sushi đại nhân, La Hạ Thần đã vượt quá phận sự, xin ngài bớt giận. Nghe được lời lẽ thú vị rồi đây. Nghe đây, chúng ta ngày thường nước sông không phạm nước giếng. Nếu muốn toàn diện khai chiến, Olympus chúng ta không hề e sợ thiên sứ tung liệt các ngươi. Đối với ta mà nói, chỉ là một món khai vị trước khi xưng bá Lam Tinh mà thôi. Nếu muốn bị đám quân đoàn ác mộng kia chê cười, cứ việc thử xem. Sao lại kinh động đến ngài? Vâng, chúng thần biết. Quả thực, hạt châu thần bí này rất giống với thần khí mà Tiểu Triệt đồng chí đã nhắc tới. Hiện tại trong cục nội ưu ngoại hoạn, người đáng tin cậy chỉ có ngươi thôi. Tình báo về vật phẩm này gần đây đều tập trung ở khu chợ đen. Dù không phải bản thân thần khí, thì cũng là di sản cổ đại lưu lạc trong dân gian. Người sành sỏi tự nhiên sẽ nhìn ra giá trị. Hơn nữa, ngay cả đám luyện cổ võ kia cũng đã hành động rồi. Tam đại cổ võ thế ra sao? Đặc biệt là Lý gia. Vì chuyện đó, mối quan hệ giữa cục và họ trước đây có chút căng thẳng. Ngươi phải chú ý một chút. Ta hiểu rồi. Nói đến đây, tư lệnh. Sao vậy? Nếu ta nói ta là nội gián của cục, ngài sẽ có phản ứng gì? Ta chỉ coi như ngươi nói đùa. Nếu ngươi phản bội cục 669, tin rằng đã sớm xảy ra tình huống tồi tệ hơn rồi. Đây há chẳng phải cũng là một cách tự chứng minh sao? Mọi việc cẩn thận. Ta sẽ... Ngày hẹn với quốc tòa đã đến. Ngay thời khắc trọng yếu mọi người lên đường đến thành phố ngầm. Triệt đồng chí nhất định phải bình an đưa đồ vật đến đích. Tuy không biết vì sao lục cục lại giao nhiệm vụ quan trọng này cho ngươi và Phượng Xô. Yên tâm, sẽ tự mình giao nhiệm vụ cho mình à? Thao tác cơ bản đừng quá bất ngờ. Cho ngươi, đây là điện thoại dự phòng ta dùng trước đây, là điện thoại chuyên tuyến. Thông qua nó có thể liên lạc được với chúng ta. Cảm ơn. Đã chuẩn bị xong cả chưa? Ta đã mang theo cả hạt nhân trận pháp rồi. Chúng ta dùng cái này thật sự không có vấn đề gì chứ? Có lẽ. Nói mới nhớ, có phải thiếu một người không? Phượng Xô đâu? Mặc kệ y sẽ tự mình theo kịp. Ý gì đây? Tiểu Triệt đồng chí, lâu rồi không gặp lại. Đây là Tịch Ta. Ta đã tìm thấy vạn tượng hỗn độn châu rồi. Nó ở... Tịch Ta,